Basically, it's a theory that Einstein believed that one day we would come to understand that everything is contained within a kind of unified field of consciousness. Okay. Thầy bảo Einstein có một cái giả thuyết rằng là đến một ngày nào đó thì chúng ta sẽ hiểu rằng là tất cả mọi thứ đều ở trong một cái trường vật lý hoặc là một cái trường gì đó của ý thức. Mm-hmm. Yes. So lý thuyết trường thống nhất. Okay. Yes. So he believed that was possible. Tức là Einstein có tin rằng là cái đó có thể xảy ra. So this is what the Egyptian Book of the Dead and the Tibetan Book of the Dead describe. Và đó chính là cái trải nghiệm mà thử thư Thầy Tạng và cuốn sách của cái chết ở Ai Cập mô tả. This is what the dead describe in thousands of cases that have been studied now. Đó cũng là điều mà hàng nghìn người khi người ta đã chết lầm sang và được hồi sinh, hồi phục thì người ta cũng mô tả cái trải nghiệm như thế. When people are revived after being dead. Alo. Đang ở nhà. Nhưng bây giờ đang bận tí việc ấy. Thôi để hôm khác đi. Thôi để hôm khác đi vì đang bận tí việc mà nhá. Loving consciousness. Và người ta mô tả ánh sáng đó như là một dạng ý thức hoặc là tình yêu nguyên chất, tinh khiết và nguyên chất. So Shunyata, this Bardo is something that's really beyond our human mind. It's something beyond our ability to explain in language. Thì cái mà mình đang gọi là tình không, thực ra thì nó vượt qua khả năng mô tả của ngôn từ. So the truth of it is we can only explain it to you in metaphors. Vì thế cho nên là thầy chỉ có thể giải thích bằng những lời mang tính biểu tượng thôi. So in a sense, everything I'm going to explain to you is not true. Thế thì thử một góc nhìn là tất cả mọi thứ thầy sẽ nói về chủ đề này đều không phải là sự thật. Because to really understand it, you have to experience it. Nó không phải là sự thật tại vì nếu như thực sự muốn hiểu điều này thì cần phải trải nghiệm. Yeah. So one of the most famous writers on the subject of Shunyata was a Mahayana master named Nagarjuna. Một trong những bậc thầy nổi tiếng nhất viết về tình không là Nagarjuna. Let me pull up a picture of Nagarjuna. Yeah, you can see him. So here he is. Can you see him? Mm-hmm. Okay. Nagarjuna was an 11th century master. Nagarjuna là một vị thầy Phật giáo ở trên thế kỷ 11. His name is a title because he received directly from the Nagas the teaching about how to awaken the Kundalini, the Tumo. Cái tên Nagarjuna không phải là tên mà là chức danh, là do cái giáo pháp về cái phương pháp giác ngộ là đã đến từ những Naga là nó là một I'm trying to explain what Naga means. So Naga is a term that's interestingly enough, both in the East, in Sanskrit, and also in Latin America amongst the Mayans, it means the same thing, serpent. Thì ở trong tiếng Phạn cũng như là trong tiếng Maya, cái từ Naga có nghĩa là con rắn.
And in fact, the real serious priests in Latin America, they call them naguals. Right? Hoặc là ở châu Nam Mỹ chúng ta cũng thấy rằng là những thầy tu vĩ đại nhất thì được gọi là Nagual. It's not a totally direct translation, but it's kind of like saying he's a master of the serpent energy, right? Thì khi mình nói con rắn thì ý không phải là không hẳn là đó là một con rắn, mà mình đang nói rằng là Nagarjuna là một bậc thầy đã chinh phục được cái năng lực gọi là năng lực rắn tính. So you can see the Naga in the water, right? And she's presenting him with a text. Ở trong bức tranh này thì mình thấy cái ảnh minh họa này mình thấy cái con Naga ở trong nước, ở dưới nước, và đang đưa một cái kinh sách cho thầy Nagarjuna. This is just a symbolic picture that he received the teaching of Shunyata, how to enter Shunyata from the Divine Mother Kundalini. Cái ảnh minh họa này mang tính biểu tượng. Nó có nghĩa là thầy Nagarjuna đã nhận cái giáo pháp về phương pháp nhập vào tỉnh không từ Đức Mẹ Kundalini. This is the serpent. The Nagas are the serpents who live in the water. This is a symbolic representation of your own Divine Mother who lives in the sexual waters within you. Thì cái con rắn, cái con Naga mà đang sống ở dưới nước tượng trưng cho Đức Mẹ của bản thân mình mà sống ở trong cái nước của năng lượng tình dục ở trong cơ thể mình. Now, what Nagarjuna says is interesting. Nagarjuna says that he talked about the difference between studying a map to self-realization and experiencing it. Nagarjuna có nói về sự khác biệt giữa việc xem bản đồ, một cái bản đồ hoặc là một cái sơ đồ mô tả các trạng thái thức tỉnh của tâm thức, và nói rằng đó là khác với việc trải nghiệm, tức là đọc sách và trải nghiệm là hai thứ khác nhau. So Nagarjuna says he actually wrote down some teachings. It's a book called Verses from the Center. Thì thầy Nagarjuna có viết một kinh sách được gọi là Verses from the Center, đoạn thơ từ trung tâm. So this is sort of like poems that he wrote from a non-dualistic state, right? Tức là đó là một sách các bài thơ Nagarjuna viết để mô tả cái trạng thái nhất nguyên. So in this one writing, he talks about the difference between studying the map to enlightenment and experiencing it. Thì ở trong một bài thơ của thầy có nói về sự khác biệt giữa việc học về cái sơ đồ đánh thức tâm thức và cái trải nghiệm đích thực. So Nagarjuna says, without knowing how they are different, you cannot know the deepness of them. Thầy nói rằng là khi mình không biết hai thứ đó khác nhau như thế nào thì mình không hiểu được nó sâu sắc như thế nào. Without relying on conventions, you cannot disclose the sublime. Khi mình không sử dụng những cái khái niệm những cái khái niệm có sẵn rồi thì mình không thể nào tiết lộ những giáo pháp vĩ đại. Just do your best. I know you don't have to do it exactly, but you get the idea, right? And he says, without intuiting the sublime, you cannot experience freedom. Nếu mình không cảm nhận được sự vĩ đại bằng trực giác thì mình không trải nghiệm được thế nào là tự do. Okay. So his name means the noble serpent, Nagarjuna. Vì thế cho nên là chúng ta có thể dịch từ Nagarjuna là cái con rắn cao quý. Con rắn cao quý.
And he is said to have learned the Prajnaparamita Sutra from the Nagas. Và Prajnaparamita Sutra là bát nhã trong kinh đúng không? Đúng rồi. Thì người ta nói rằng là Nagarjuna đã nhận cái kinh bát nhã tâm kinh từ các con Naga. So now it's hard to talk about this. It's hard to talk about this subject of Shunyata without also understanding something about the teachings, the Buddhist teachings of Atman and Anatman. Okay. Thì chúng ta khó có thể hiểu gì về tính không khi chúng ta chưa hiểu về ngã và vô ngã. So we're going to try to talk about that a little bit tonight. Vì thế cho nên là tối nay thầy muốn nói về chủ đề đó. But understanding the difference between Atman and Anatman is very difficult. It's hard to understand without understanding what consciousness really is. Nhưng mà chúng ta rất khó có thể hiểu sự khác biệt giữa ngã và vô ngã khi chúng ta chưa hiểu ý thức là gì. We do not really understand what consciousness really is. Thông thường thì chúng ta không thực sự hiểu ý thức là cái gì. In science, in the West, they have begun to really study consciousness scientifically just in the last 100 years. Ở phương Tây thì người ta mới chỉ bắt đầu, các nhà khoa học mới chỉ bắt đầu tìm hiểu về ý thức trong vòng 100 năm gần đây. And they think they know everything. Và người ta nghĩ rằng người ta đã biết hết. Strangely, they've been stealing more and more from Buddhism and Taoism in the last 50 years. Mà chúng ta thấy lạ khi nhận ra rằng là nhà khoa học phương Tây trong vòng 50 năm gần đây người ta càng ngày càng ăn cắp nhiều ý tưởng từ Phật giáo và đạo giáo. Especially Western psychology and Western physics are scratching their heads as to how Buddha could have come to understand various psychological theories of physics just through meditation. Và các nhà khoa học phương Tây bây giờ người ta không thể hiểu làm sao mà Đức Phật đã hiểu ra những giáo lý liên quan đến tâm lý ở trong vật lý học chỉ bằng cách là ngồi thiền thôi. Even Western psychology is very divided as to what consciousness really is. Còn tâm lý học phương Tây thì nói chung là các nhà khoa học không thống nhất với nhau về việc là ý thức là cái gì. In science, the subject of consciousness is called the hard problem because no one has ever been able to agree on what it is. Ở trong khoa học phương Tây thì cái câu hỏi ý thức là gì được gọi là cái vấn đề khó, tại vì thực ra là chưa bao giờ có ai đã trả lời cái câu hỏi đó. So we are going to look at tonight two ancient maps of the different levels of consciousness. Thế thì tối nay chúng ta sẽ nhìn và chúng ta sẽ học về hai sơ đồ cổ xưa nhất về các bậc khác nhau trong ý thức. Okay. So there are two maps of consciousness that are available to us. Chúng ta có hai bản đồ hoặc là hai sơ đồ về các thứ bậc khác nhau của ý thức. The first map is, of course, the wheel of samsara that the Buddha presents. Nhất là cái bánh xe luân hồi của Phật giáo. The second map that is even older than the Shakyamuni presents is the map of the tree of life. Và cái thứ hai mà còn cổ xưa hơn so với cái bản đồ của Phật giáo, đó chính là cây sự sống. This map is important because we have to understand this map of the tree of life predates Buddhism. Và chúng ta cần phải hiểu rằng cái cây sự sống là cổ hơn, là đã tồn tại từ trước khi có Phật giáo.
We find the teaching of the tree of life at the core of every ancient religion. Và chúng ta thấy cái giáo lý về cây sự sống ở trong góc của tất cả các tôn giáo cổ xưa. Here we find it amongst the Christians. Ở trong ảnh minh họa này chúng ta thấy cây sự sống trong bối cảnh của Kitô giáo. Related to mystical death. Và nó liên quan đến cái chết của người tu hành. These are trees of life that are from Italy. Hai bức tranh kia là từ Italia. This tree of life is from the Middle Ages, from alchemy. Và cái cây sự sống ở trên màn hình bây giờ đến từ thời Trung Cổ, từ truyền thống của phép luyện kim đan. We find the tree of life in ancient Spain, from the Jews, the Kabbalists. Cái này là đến từ văn hóa Do Thái ở Tây Ban Nha. Here we have the tree of life from the Celtics of Ireland. Còn cái này là đến từ nước Ireland. Here we have the tree of life from the Egyptian Book of the Dead. Hai ảnh minh họa này đến từ sách của người chết ở Ai Cập. What is important about this particular picture is that we can see that from the tree of life comes the sexual waters of life. Và trong ảnh này chúng ta thấy một việc quan trọng là cái nước mà tượng trưng cho năng lực sinh dục của mình đến từ cây sự sống. We can see the Divine Mother pouring the water, the sacred water of life, into the cup of the initiate. Trong cả hai ảnh này, mình thấy rằng Đức Mẹ đang đổ cái ly rượu của nước thiêng liêng vào cái cốc của điểm đạo đồ. Here's the tree of life in Hinduism and Brahmanism. Đây là cây sự sống trong bối cảnh của đạo Bà La Môn. The tree of life amongst the Aztecs and the Mayans of Latin America. Đây là cây sự sống của nền văn hóa Aztec và Maya ở châu Nam Mỹ. I actually went down very deep in the earth into a massive cave complex, and at the very bottom was a cave temple, the sacred cave temple of the ancient Mayan priests, and there was a massive stalagmite formation of a tree of life. It was quite amazing. Thầy đã từng vào một cái hàng sâu vào trong lòng đất ở châu Nam Mỹ, và thầy thấy rằng là ở cái phần sâu thẳm nhất của hàng này là có một cái biểu tượng cây sự sống của nền văn hóa Maya cổ xưa. Here's the tree of life amongst the German, the Nordic, Yggdrasil, right? And the stories, what are the new movies that are coming out? Thor, right? Thor, it's based on this tree of life of the different worlds. Nếu các bạn đã từng xem phim Thor và các phim Marvel liên quan đến Thor thì người ta hay nói về cái cây sự sống Yggdrasil. Cái đó xuất phát từ nền văn hóa của Bắc Âu. Here is the ancient tree of life of the Sumerians. Đây là cây sự sống cổ xưa của người Sumeria. This is the teaching that predates Islam. Cái giáo pháp này là cái giáo lý từ trước Hồi giáo. Along with the Egyptians, the oldest writing and religion of the world. Hai nền văn hóa Sumeria và Ai Cập là hai loại chữ viết cổ xưa nhất trên thế giới. And of course, we have here the map of the wheel of samsara. Và ở đây là cái ảnh minh họa của Phật giáo, đó là cái bánh xe luân hồi. But we don't realize that even within Buddhism, we have the tree of life. Nhưng mà nhiều khi mình không nhận ra rằng ngay cả ở trong Phật giáo cũng có cây sự sống. So on the left, we see a Vajrayana tree of life. Ở bên trái là một biểu tượng cây sự sống trong mật thông.
When you visit I have visited myself the Dalai Lama's personal tantric temple in North India, and there is a big tree of life in his tantric temple. Tự thầy đã đi Ấn Độ và đã đi vào cái ngôi chùa, cái chùa cá nhân của Đức Dalai Lama, và trong đó là có một biểu tượng cây sự sống. The second picture on the right is a photograph I took next to the Bodhi tree in India. This is a pillar that King Ashoka built 2,000 years ago near the Bodhi tree. Ảnh minh họa bên phải là thầy tự chụp. Where did you take this in India? It's in a temple that Ashoka built around the Bodhi tree. Ok, đây là cái ảnh thầy chụp ở Ấn Độ, ở trong một cái chùa mà vua Asoka đã xây xung quanh cái cây bồ đề của Đức Phật. And here we see the tree of life with a man and a woman on either side of it. Ở trong ảnh minh họa bên phải chúng ta thấy cây sự sống với biểu tượng của một người đàn ông và một người phụ nữ đứng hai bên. This is the Hebrew tree of life of the Jews. Đây là cây sự sống của văn hóa Do Thái. This is the Western magical tree of life. Đây là cây sự sống trong truyền thống huyền học của người phương Tây. It's an evolving form, being able to teach about states of consciousness. Đó là một dạng mới người ta cập nhật để dạy về các trạng thái của ý thức. And of course, it's important to remember, where does the Buddha himself reach enlightenment? Under the symbolic Bodhi tree. Chúng ta cũng nên nhớ rằng là Đức Phật đạt giác ngộ ở dưới gốc cây bồ đề, và cái cây đấy cũng mang tính biểu tượng. What is this Bodhi tree? Cây bồ đề đó là cái gì? It is something that exists inside of each of us. Đó là một thứ tồn tại ở trong tất cả chúng ta. It is a map of higher and lower states of consciousness. Đó là một bản đồ về tất cả các trạng thái từ thấp đến cao. It is thái của ý thức. Higher and lower states of consciousness. It's represented in this symbolic picture in the center of the picture. Ở trong trung tâm của ảnh minh họa này cũng có cây sự sống, which contains the symbols of all ancient religions. Ảnh minh họa này bao gồm các biểu tượng từ tất cả các tôn giáo cổ xưa. Most importantly here, today, we have the new improved Vietnamese tree of life. Và quan trọng nhất, hôm nay mình có cái bản tiếng Việt. Oh, sorry, okay. Sorry, go back, there we go, yes. Okay, so this is important for us to try to understand about Shunyata and the differences between Atman and Anatman. Okay? Thì hôm nay thầy muốn tất cả chúng ta hiểu về tính không và hiểu về sự khác biệt giữa ngã và vô ngã. This is a difficult subject. I think Christians also have a difficult time understanding this aspect. Những người theo Công giáo hay là Kitô giáo cũng cảm thấy khó khi cần phải tìm hiểu về chủ đề này. Christians believe, Jews believe, well, Christians believe that there's a soul. Tại vì trong Kitô giáo người ta tin rằng là có một cái gì đó gọi là linh hồn. They have a concept that there's a soul, but their concept of the soul is that when you die, the feeling of you as you are now, the personality that you are now, lives beyond death forever. Tức là người ta có một cái khái niệm về linh hồn, nhưng mà cái khái niệm của người ta về linh hồn nói rằng là mình có một cái cảm giác về tôi, như tôi đang bây giờ, với cái cảm giác gì đó mà mình có về bản thân, và người ta tin rằng là cái cảm nhận đó là cái cảm giác về bản thân mình sẽ tồn tại mãi mãi
như nó đang bây giờ. It's really the same in external Islam as well. They believe in the same kind of concept of the soul. Hồi giáo cũng có, hầu hết những người theo Hồi giáo cũng nghĩ như thế, tin như thế. In these religions, they see self-realization almost like an insurance policy. You don't have to do anything. You don't have to awaken your consciousness. You can just believe in certain things, and no matter how bad you are, it's irrelevant. You're not responsible for your karma. Thì trong những giáo phái đấy thì có nhiều người coi việc so what was like an insurance policy? Self-realization? Yeah, self-realization for the Muslims and the Christians is like you just believe in certain teachings, and that's enough. You don't have to be conscious at all. Ở trong Kitô giáo cũng như là Hồi giáo thì nhiều người có cái khái niệm rằng là cái mục tiêu của mình trong tôn giáo là chúng ta chỉ cần tin vào một số giáo lý, và khi chúng ta tin thì chúng ta sẽ coi như đó là một cái insurance policy thế nào? Chính sách bảo hiểm, nó đảm bảo rằng là khi mình chết thì mọi thứ sẽ ổn, mình chỉ cần tin vào cái giáo lý này là được, mình không cần phải đánh thức ý thức. So, in the beginning, when you look at the tree of life, in the beginning, if you look at the top, I'm going to try to explain it in a way that it's understandable for all of us, okay? Bây giờ thầy xin các bạn hãy tập trung vào cái phần trên cùng của cái sự sống, và thầy sẽ cố gắng giải thích theo một kiểu tất cả mọi người có thể hiểu được. Okay, so in the beginning, at the very top, we see the Ein Sof, the Ein Sof Or. Okay? Phần trên cùng là tính không thì bao gồm 3 thành phần. Thứ nhất là Ein là tiếng Do Thái. Ein thứ hai là Ein Sof, thứ ba là Ein Sof Or. Okay. So in the beginning, there is only the Ein. Ban đầu chỉ có mỗi Ein thôi. This word in Hebrew really means nothing. Trong tiếng Do Thái, Ein có nghĩa là không. But it doesn't mean nothing in the way we mentally conceptualize nothing. Nhưng nó không phải là không theo cách mà chúng ta khái niệm hóa. It means that it's pure, naked, unconditioned consciousness. Khi thầy nói không thì ý thầy đó là ý của thầy là đó là một dạng ý thức tinh khiết, không hề bị biến đổi gì hết. This consciousness is the origin of all love. Và cái ý thức đó chính là nguồn gốc của tất cả tình yêu trong vũ trụ. Now it's hard when I use the word love because when we think of love, we've been conditioned to understand love, but this is an unconditional type of love. It's different. Có thể là thầy dùng từ tình yêu thì sẽ hơi khó hiểu, tại vì tất cả chúng ta đều hiểu tình yêu theo một cách là chúng ta trải nghiệm tình yêu có điều kiện, nhưng mà thầy đang nói về một dạng tình yêu vô điều kiện. But it's nothing in the sense, but it's not nothing. It's just unconditioned. But it's intelligent, you could say. Nhưng mà mình có thể là mình dùng từ không thì nó không thực sự là đúng, tại vì cái không này, cái nguồn gốc của tình yêu này nó có một cái trí tuệ gì đó. And you could say that it wants to know itself, so it contracts and forms a space. Chúng ta có thể nói rằng là cái tình không đó là cái tình yêu đó là muốn trải nghiệm bản thân nó muốn hiểu về bản thân, cho nên là nó co lại và tạo ra một không gian xung quanh. And that space is the Ein Sof, the limitless space, the limitless nothing, right? Cái không gian xung quanh sau khi Ein
khó lại được gọi là Ein Sof. Dịch sang tiếng Việt là cái cái tính không, cái không gian vô hạn xung quanh tinh không. And then that space fills with a light. That is the Ein Sof, or the light that fills the limitless nothing. Tiếp theo thì cái không gian vô hạn xuất hiện một ánh sáng rực rỡ ở trong không gian vô hạn, thì cái đó được gọi là Ein Sof Hour. This is the clear light that the Tibetan book talks about. Đó chính là ánh sáng rực rỡ ở trong thứ tư thái thạ. This is the clear light that the Egyptian Book of the Dead talks about. Đó chính là ánh sáng trong suốt ở trong sách của người chết ở Ai Cập. Now this light begins to form, it begins to limit itself, begins to create levels of limitations upon itself. Thì cái ánh sáng này, Ein Sof Hour này, nó tiếp theo là nó bắt đầu tạo ra những giới hạn cho bản thân nó. So imagine this consciousness, this light, as like a fountain, and you're looking at a fountain from above. Okay? Hãy tưởng tượng, hãy khái niệm cái ý thức này như thế, đó là một cái vòi nước hay là một cái thác, vòi phun nước. But somehow, as the water spills over into each dish, as it spills over into each tier of the fountain and gets lower and lower, there are more limits, more conditions on that water. Thì nó giống như là cái vòi phun nước là có nhiều nó giống như là cái đài phun nước. Nó giống như là cái gì ở đám cưới, cái tháp ly gì, tháp rượu. Yeah. Sorry. Yeah, it's okay. We're joking about at the wedding in Vietnam. Sometimes they pile the wine glasses up and pour the wine in the top glass, and they spill down into the other ones. Yeah, it's like that. Yeah. That's right. Yes. Okay. So, yes. So, right. So it's like at the top there's more foam, and at the bottom there's more liquid. Yeah. So as the light descends, and you can see it in the order of the numbers, consciousness begins to limit itself and condition itself more and more. Thì khi ánh sáng đi xuống từ tính không xuống thế giới vật chất, thì nó đi qua các bước, và từng bước một nó sẽ bị giới hạn càng nhiều. And the purpose of this is to create the conditions from which karma will arise. Và cái mục đích của việc giới hạn này là để tạo ra điều kiện cho nhân quả hoạt động. I don't mean that in a negative or positive sense. I mean simply that there can be cause and effect. Thầy nói thế thì không có ý là nói tích cực hay là tiêu cực. Thầy chỉ nói là phải có cái quá trình giới hạn dần dần thì mới có nhân quả. This is sometimes called in Hinduism the great dream of Brahma. Trong đạo Bà La Môn, người ta gọi đó là giấc mơ vĩ đại của Bà La Môn. So, in the first three circles, Keter, Hakma, Pina. Ở trong ba vòng tròn đầu tiên, 1, 2, 3 là Keter, Chokma, Bina. These are there's not much I can say about this. There's limits to these levels of consciousness, but it's not in any way form in the way that our minds think of form. Ba cái này hơi khó mô tả, tại vì mặc dù là có giới hạn, ý thức đang bị giới hạn ở trong đó, nhưng mà đó là mình gọi là Phật giáo gọi là vô sắc giới, cho nên là nó hơi khó mô tả. As we come down to the fourth
circle, what we have here is the beginning of what's called Atman. Khi chúng ta đến cái vòng tròn thứ tư thì chúng ta bắt đầu thấy cái mình gọi là tiếng Phạn gọi là Atman, mình dịch sang tiếng Việt là ngã hay là bản thể. Đôi khi dùng từ bản ngã nhưng mà cẩn thận với từ đấy vì nhiều người hiểu lầm. And it is here that consciousness begins to, here's the big word for the night, anthropomorphize itself. Thì khi chúng ta đến cái vòng tròn thứ tư, có tên tiếng Do Thái là Chesed và bên cạnh ghi chữ tiếng Phạn là Atman, thì đó là điểm thứ nhất, điểm đầu tiên mà chúng ta thấy rằng là ý thức bắt đầu được nhân cách hóa, tức là trên vô sắc giới thì không có gì giống, cái ý thức không giống như là ý thức của người. So this would be the first realm where consciousness begins to limit itself in forms, archetypes, where we would call them gods or Buddhas. Thì ở trong vô sắc, trong sắc giới, khi chúng ta đến cái vòng tròn thứ tư gọi là Chesed, thì đó là chỗ đầu tiên mà mình thấy rằng ý thức được hiện diện ở dưới dạng giống như là các vị Bồ Tát, các thiên thần hay là vị thần. So even though there is a type of manifestation, compared to our level of consciousness, they live in a relatively formless, free state. Mặc dù các vị đó thì khó hiển diện theo một định nghĩa nào đó, nhưng mà so với chúng ta thế giới vật chất thì cái trạng thái của các vị đó nó gần như là không có hình dáng, không có gọi là xác, mới chỉ có một chút. And all of us actually, in a way, we are there as well. We just we can't experience it, but part of us is there, you could say. Còn chúng ta thì mình cũng có thể nói rằng là theo một kiểu nào đó chúng ta cũng đang ở trong cái thế giới đấy, cái thế giới Chesed đấy. Tuy nhiên là chúng ta không biết và không cảm nhận được. Part of us is there right now. We just can't experience it because we're so asleep psychologically. Tức là có một bộ phận của mình đang ở trên thế giới đó ngay bây giờ, nhưng mà chúng ta đang ngủ mê cho nên là chúng ta không biết. It is strangely not something outside of us. It is something inside of us. Và điều lạ nhất là cái đó không phải là một thế giới ở bên ngoài, mà nó là thế giới ở bên trong. When you have an experience in this world, you know we are all one. Và khi các bạn trải nghiệm, các bạn có kinh nghiệm ở trong thế giới đó, thì các bạn sẽ biết rằng tất cả chúng sinh đều là một. Now, Atman, kind of, it's an androgynous world. There's no male or female. There's just oneness here. Cái thế giới của Atman này là một thế giới trong đó là không có giới tính. This is the world of what we call them Dhyani Kawans, like Buddhas who are like cosmic creators. Đó là thế giới của thầy dùng từ Dhyani Kawan, cái từ đó đến từ hội mình triết học, cosmic, hoặc là nó giống như là các vị Phật mà có đủ sức mạnh để tạo ra cả một hành tinh hoặc là một thế giới. Okay. But this wants to limit itself even a little bit more. So it divides itself into a masculine and feminine kind of polarity, a yin and a yang, and that is Buddhi and Manas. Okay? Nhưng mà khi ý thức đã đến cái cõi Chesed này thì nó vẫn muốn giới hạn bản thân nhiều hơn, thì tiếp theo là nó sẽ giới hạn bằng cách là nó chia đôi thành một thành phần nam tính và một thành phần nữ tính, được gọi là Buddhi và Manas. Đó là số 5 và số 6 ở trên
trên ảnh minh họa bên trái. So, in the world of the 4, 5, and 6, in those three circles, these three is really what we would call the nirvanic worlds. Thì số 4, số 5 và số 6 là các cõi mà chúng ta có thể gọi là các cõi liên quan đến Niết Bàn. These are worlds that are beyond our human mind, beyond our human comprehension, but they are the origin point for all of us, actually. Đó là những cõi vượt ra ngoài khả năng hiểu của lý trí, của tâm trí bình thường. What was the last thing you said? Sorry, I missed it. This is the origin point for all of us. Tuy nhiên là đó là điểm bắt đầu, là cái điểm khởi đầu của tất cả chúng ta. Listen carefully to what I want to tell you right now. Hãy nghe cẩn thận. We think of the angels and the demons as some kind of separate races from us. Tất cả chúng ta đều coi ác quỷ và thiên thần như là một cái gì đó khác với chúng ta, như là một chủng tộc khác với chúng ta. This is the misconception of Hollywood movies and stories. Nhưng mà đó là một khái niệm sai lầm của các bộ phim Hollywood. Divas, asuras, yakshasas, these are all seem like separate races of beings to us. Các vị mà Phật giáo gọi là diva hoặc là atula, chúng ta nghĩ rằng đó là một chủng tộc khác với người. But the reality is, you and I are fallen Buddhas, fallen angels, fallen divas. Nhưng mà trên thực tế thì chúng ta có thể nói rằng là tất cả chúng ta ở đây đều là những thiên thần sa ngã hoặc là Bồ Tát sa ngã. We are demons. Chúng ta cũng có thể nói rằng chúng ta là các ác quỷ. What is a demon? It is a fallen God. Ác quỷ là gì? Ác quỷ là một vị thần sa ngã. A demon mixes lies with the truth. Tức là ác quỷ là một người mà pha trộn sự thật với những lời nói dối. And when we are unconscious of ourselves, this is how we live and think. Và khi chúng ta không ý thức về bản thân thì chúng ta sống như thế. Now in Tiferet, the sixth circle, the Buddha, the Diva, wants to know itself and understand causality further. And so it extends a part of itself into the physical world. Khi chúng ta đến cái vòng tròn thứ 6 gọi là Tiferet, thì cái Đức Phật nội tâm hoặc là cái Diva của chúng ta là muốn tìm hiểu bản thân nhiều hơn, cho nên là nó giới hạn bản thân và nó đến cái thế giới mình gọi là thế giới căn nguyên, đó là số 6 ở trên bản đồ. Mm-hmm. So it extends itself into 7, 8, 9, and 10, those circles. Và lúc đó thì nó sẽ phơi ra, nó sẽ mở ra và đi vào số 7, số 8, số 9 và số 10. So the seventh circle is the higher, the plane of the mind, the world of the mind. Cái vòng tròn thứ 7 gọi là cái cõi tư tưởng hoặc là cõi tâm trí, lý trí. The eighth plane is the world of the emotions. Số 8 là thế giới cảm xúc. The ninth one is the sexual, vital, energy world. Số 9 là cái thế giới của năng lượng sinh dục hoặc là năng lượng tính dục. And the 10th circle is the physical world that you and I live in right now. Và đến vòng tròn số 10 thì đó là thế giới được tiếng Do Thái gọi là Malkuth. Đó chính là thế giới vật chất. Now everything below the sixth circle is the beginning of what's called in Buddhism stream entry. Cái vòng tròn số 6 là cái phần đầu tiên của cái mà Phật giáo gọi là quả nhập lưu. It's called stream entry to nirvana, yeah?
tức là nhìn từ phía xuống, nhìn trên thì đó là điểm khởi đầu của Niết Bàn. This is talked about in both Mahayana and Hinayana sutras. Kinh Phật Đại Thừa cũng như là Phật giáo Nguyên Thủy đều có kinh nói về quả nhập lưu đó. You and I are the extension of the consciousness of a diva. Chúng ta có thể nói rằng là tất cả chúng ta đều là một sự thừa hướng của ý thức của một vị diva hoặc là một vị Phật. Out of nothing comes the one God. Từ ở trong không tức là thượng đế hay là cái vị thần duy nhất xuất phát từ ở trong tính không. Out of the one God comes the many gods. Và từ một vị thần nhiều vị thần xuất phát từ một vị thần. Out of the many gods comes the asuras, the fallen ones, the demons. Và từ các vị thần thì có các Atula, các vị thần sa ngã. Both monotheism and paganism coexist at the same time. Forget how to translate monotheism. Hold on. Sorry. That's okay. I used to know that. Just forget it. Mm-hmm. I don't. Can you say it in a different way? We're not going to find Sure. it. Sure. Monotheism. Like, in other words, some religions believe there's one God, right? And some religions believe in many gods. Monotheism we have, but paganism we don't have. Okay, some religions believe in one God, and some religions believe in many gods. Okay. Có một số tôn giáo chỉ tin vào một vị thần hoặc là một đức chúa, và có một số tôn giáo khác thì tin rằng là có rất nhiều vị thần. But both realities coexist. Tuy nhiên là cả hai thực thể đó đều tồn tại cùng một lúc. It's relative to the level of consciousness that you have evolved to. Tức là sự khác biệt giữa tôn giáo tin vào một đức chúa hoặc là tôn giáo tin vào rất nhiều vị thần. Sự khác biệt giữa hai cái đấy là cái ý thức của chúng ta đã thức tỉnh đến đâu. So we have to remember that the Buddha talks about in the wheel of samsara, the world of the gods. Trong Phật giáo thì Đức Phật có nói kỳ mô tả về luân hồi thì Đức Phật có nói về cái cõi trời, cõi của các vị trời. When we look at the wheel here, in the very top two worlds on the right-hand side, we see the world of the gods. Khi chúng ta nhìn bánh xe Baba Chakra này ở bên phải, chúng ta thấy cái cõi ở bên phía trên bên phải chúng ta thấy cõi các vị trời. And what do we see there as well? Lo and behold, the tree of life that crosses over between these two worlds. Và ở trong đó chúng ta thấy cái gì? Chúng ta thấy cây sự sống kết nối giữa hai thế giới. Mm-hmm. This is very important to understand. Chúng ta cần phải hiểu điều này. Why does the Buddha talk about, he says we need to get off the wheel, we need to get away from self, away from Atman and go to Anatman. Đức Phật nói rằng là chúng ta cần phải ra khỏi bánh xe luân hồi. Chúng ta cần phải thoát ra khỏi ngã và đến với vô ngã. Well, when I was a Zen monk, my question is, why do the gods even exist at all? Khi thầy là sư theo thiền thông thì thầy hay hỏi bản thân là trong Phật giáo thì vì sao lại phải có các vị trời? If you can just go around the game and pass go and collect $200, why would you stop off and be a god? Nếu mình có thể thoát ra khỏi bánh xe của luân hồi thì tại sao mình lại vào cái cõi trời đó? Tại sao mình tái sinh làm một vị thần như thế? We don't understand what the gods really are. Vấn đề là chúng ta không thực sự hiểu cái mình đang gọi là vị trời, Phật giáo gọi là vị trời hay là vị thần, mình không hiểu đó là cái gì. We don't understand how we are all fallen gods. Chúng ta không hiểu rằng là tất cả chúng ta đều là vị thần sa ngã. It is not you and I that leave the wheel. It is the Atman that first
It is the Atman that leaves the wheel. Our diva, our particular diva that we're related with, that leaves the wheel. Không phải là các anh em mình sẽ thoát ra khỏi luân hồi đâu. Cái mà thoát ra khỏi luân hồi được là cái vị Phật, cái vị cái vị Phật đó của mình. So it is. If you read the sutras carefully, the Buddha talks about nirvana and different kingdoms of nirvana. Nếu chúng ta đọc kinh Phật một cách cẩn thận thì chúng ta sẽ thấy rằng là Đức Phật còn nói về Niết Bàn và còn nói về những vương quốc ở trong Niết Bàn. The biggest school of Buddhism in the world is Pure Land, and Pure Land talks a lot about the kingdoms of nirvana. Cái trường phái Phật giáo lớn nhất thế giới chính là Tịnh độ. Và Tịnh độ thì còn nói rất nhiều về các cõi Niết Bàn. That is because there really are, how would I say, kingdoms or worlds where people exist, where beings exist in, I don't know, higher levels of consciousness, these nirvanic cities, these nirvanic places. Tịnh độ còn nói về mấy cái cõi đó, tại vì các cõi đó thực sự là có tồn tại, có những cái trạng thái hay những cái thế giới mà trong đó là có những chúng sinh mà tồn tại ở trong đó. I'm not telling you based on something I believe or read in a book. I'm telling you something based on what I've experienced. Thầy không nói như thế vì thầy đọc sách hoặc là thầy tin. Thầy nói như thế vì thầy đã thực chứng. It's important for you to awaken and experience and understand this too. It's a part of the process of awakening. Và việc quan trọng là tất cả chúng ta ở đây phải đánh thức ý thức của mình, phải thức tỉnh đến cho đến khi chúng ta có thể thực chứng việc này. Tại vì đó là một phần quan trọng trong quá trình tu tập của mình. It's a part of the process of remembering who you really are, what you really come from. Cái quá trình tu tập của mình là một cái quá trình nhớ bản thân mình thực sự là ai, mình đến từ đâu. So the world of the gods, the world of the asuras, these gods that the Buddha has on the wheel, are a world that we already have a relationship with. Cái thế giới của các vị trời hoặc là thế giới của các Atula ở trong ảnh minh họa này chính là một thế giới mà chúng ta đã có kinh nghiệm rồi. We can see that some are falling from the tree of life in this picture. Ở trong ảnh minh họa chúng ta thấy rằng là có một số vị đang ngã ra khỏi cây sự sống. They are still gods, but they are falling to lower levels of consciousness. Những vị đấy vẫn là vị trời nhưng mà hoặc là thiên thần, nhưng mà người ta đang rơi xuống một trạng thái ý thức, một cấp bậc thấp hơn. Just like in this Vajrayana picture of the tree of life, there are different levels of consciousness. Giống như là ảnh minh họa thứ kim cương thừa bên trái, chúng ta thấy rằng là có những cấp bậc khác nhau của ý thức. So in the beginning, the consciousness descends. It comes into a physical body to learn about cause and effect. Thì ban đầu ý thức đi xuống dần dần cho đến khi nó nhập vào trong một cơ thể vật chất và nó làm việc đó để nó tìm hiểu về nhân quả. So the first stage of awakening involves, the first stage involves just starting to enter into awakening, and that means silencing the mind and developing a relationship with the consciousness. Giai đoạn đầu tiên trong quá trình thức tỉnh của chúng ta là chúng ta học cách làm cho tâm trí mình im lặng để chúng ta có thể tìm hiểu về các cấp độ khác nhau của ý thức. Is Tom still here? Did he leave? We don't have gallery view when we're looking at the screen. I'm sure. Tom, he left? Okay. I don't see him.
That's too bad. Okay. I was going to ask Tom. Tom said he would talk a little bit about, because recently he was able to go into samadhi and have a direct experience of what he really is. Thầy định xin Tom chia sẻ, tại vì Tom là một học trò trong lớp này và Tom đã chia sẻ với thầy là gần đây Tom đã nhập định và đã trải nghiệm trực tiếp là mình là ai. I know I can't speak completely for him, but I think it's fair to say he would say to you that it was simultaneously the most beautiful and terrifying experience he's ever had. Tom đã định, thầy đã định bảo Tom chia sẻ với cả lớp, nhưng mà hôm nay Tom không có mặt thì thầy sẽ nói hộ Tom là hy vọng là không nói sai, nhưng mà theo thầy hiểu là cái kinh nghiệm của Tom đó là cùng một lúc là cái kinh nghiệm đẹp nhất và đáng sợ nhất trong trong cuộc đời. It's definitely changed his view of what he really is. Và chắc chắn rằng cái kinh nghiệm đó đã thay đổi hoàn toàn cái cách mà Tom cảm nhận tôi là ai. So in the beginning, we learn how to go into samadhi, into the silence, and become identified not with our personality, but with the consciousness as who we are. Thì ở trong giai đoạn đầu khi chúng ta bắt đầu tu tập thì chúng ta tức là không phải là nói chung mà trong lớp của thầy, cái giai đoạn đầu tiên trong hệ phái này là chúng ta cần phải học cách để làm cho tâm trí mình im lặng để mình có thể thực chứng và thử trải nghiệm bản thân mình là ai. So we have to understand that the dissolving of the self, that when the ego gets dissolved, but why, right? Buddha's teaching is not nihilism. Nihilism from nil means nothing, that life is meaningless. This is not the purpose of the dissolution of self. Thì chúng ta cần phải hiểu rõ việc là vô ngã là cái gì, hoặc là khi chúng ta nói rằng là chúng ta muốn tan rã cái tôi thì chúng ta cần phải hiểu đúng về việc đó là cái gì và tại sao mình muốn làm như thế. Tại vì nếu chúng ta hiểu lầm thì chúng ta sẽ nghĩ rằng là tức là chúng ta sẽ hiểu theo cái gọi là thuyết hữu vô, và đó không phải là giáo lý đúng, cũng không phải là giáo lý của Phật giáo, mặc dù rất nhiều người trong Phật giáo tin rằng vô ngã là như thế. When we dissolve the ego, the self, it does not mean we go into some black void. Khi chúng ta tan rã cái tôi, tan rã bản thân mình thì cái đó không có nghĩa là chúng ta sẽ rơi vào một khoảng không u tối. So the dissolution of the self means nirvana, which means the end of the fire of desire. Cái việc thầy đang gọi là tan rã cái tôi có nghĩa là niết bàn, và niết bàn dịch theo nghĩa đen là sự kết thúc của ngọn lửa tham vọng. It does not mean the end of consciousness. Niết bàn là sự kết thúc của tham vọng chứ không phải là kết thúc của ý thức. I was going to pull my cat, right? Do you have your cat with you? We can get him. Our cat would love to be here with us. Yes, go get your cat, right? Okay. Nothing better than to do it. Very good, yeah. So, nirvana refers to a state of consciousness that can be reached if we dissolve the self and the desires to be attached to form. Tức là cái mình gọi là niết bàn là một trạng thái chúng ta có thể đạt được nếu chúng ta tan rã cái tôi, tức là chúng ta giải quyết hoặc là chúng ta giải tán cái mong muốn bị đồng nhất với các hình dáng trong các thế giới cấp thấp.
So many have claimed to dissolve self. However, only a true master who's dissolved self can enter into shunyata. Rất nhiều người nói rằng người ta đã tan rã cái tôi. Tuy nhiên là chỉ có những bậc thầy đích thực mới có thể nhập vào trong tịnh không. They can enter into what the experience of shunyata brings. Và những bậc thầy đó thì có thể trải nghiệm, có thể kinh nghiệm tịnh không và biết là cái kinh nghiệm đó mang lại cái gì cho mình. Okay, hold that guy up to the camera real close, right? Look into his eyes. I want everybody to look into his face. If you can't get his eyes, yeah. Hãy nhìn vào mắt con mèo. Okay. Con mèo không dám nhìn. Really, if you look into his face, I know it seems funny, but in reality, he is fully awake consciousness. Hãy nhìn vào mắt con mèo. Có thể các bạn sẽ thấy lạ khi nghe thầy nói thế này, nhưng mà thầy khẳng định rằng là cái ý thức của con mèo là hoàn thức tỉnh 100%. But he doesn't care. Nhưng nó không quan tâm. He doesn't have concepts right now. Nó không có khái niệm ở trong đầu. He's just flicking his tail around. He's not pure consciousness because he's conditioned as a cat, right? Nó không phải là ý thức tinh khiết, tại vì nó đang ở trong hình dáng ở trong cái trạng thái của một con mèo. But he doesn't hold any concepts about anything because he doesn't think. Nhưng nó không bao giờ có những bị bám vào những cái khái niệm vì nó không có suy nghĩ. His intelligence is all in his heart and his instinctive center. Tức là 100% trí tuệ của con mèo nằm ở trong trái tim, cảm xúc của nó và trong bản năng. The elemental's level of consciousness, that intelligence is all through the emotional and the instinctive center. There's no concepts developed yet. Tức là cái mức độ trí tuệ của con mèo và của các con vật và các tinh linh 100% là trong cái trung tâm bản năng và trung tâm cảm xúc. Nó không hề có lý trí gì hết. Your dog and your cat can just sit there for hours. Just sitting there. Chó mèo có thể ngồi yên cả ngày, rất nhiều tiếng đồng hồ chỉ ngồi thôi. And they're not in nothing. They're not in a void of blackness. Do you follow? Bọn nó không ở trong một cái khoảng không u tối, không phải thế. They are in a loving, happy consciousness. Bọn nó đang ở trong một trạng thái ý thức đầy tình yêu. And you come home and they're, you're my whole life. Oh, I'm so happy to see you. Oh, it's so good. You're everything. Cuối giờ chiều khi mình về nhà và mình gặp con mèo này thì nó gặp mình như thế là ôi yêu lắm, như là bố mẹ và cả thế giới của con và kiểu quá vui khi mình về nhà. Because your little animal is mostly, not totally, but mostly pure unconditioned love consciousness. Do you follow? Tại vì cái con vật này phần lớn ý thức của nó là tình yêu, tinh khiết. Không phải 100% nhưng mà hầu hết là nó như thế. I agree with that. We love this cat. He's very loving. Yeah, and even if he wasn't very affectionate, they still live in that kind of love state. It's hard for us to understand. Mặc dù mèo này và rất là yêu người, tuy nhiên là những con mèo mà không yêu người như thế này vẫn đang ở trong cái trạng thái ý thức đầy tình yêu đó. These plants behind me, they live in a kind of loving consciousness state. They're just vibrating their love, their consciousness. Hoặc là cái cây ở đằng sau lưng thầy thì cũng đang ở trong một trạng thái, tức là cái sức sống của nó đang rung động với tình yêu, lúc nào cũng thế. The same with the geckos that walk around my apartment. They vibrate at a very simple level of loving consciousness. Hoặc là những con thạch thùng ở trong nhà thầy thì cũng rung động với một ý thức của bọn nó rất là đơn giản nhưng mà rung động ở một mức độ đơn giản với tình yêu. Their life is very simple, but they're conscious. Cuộc sống rất đơn giản nhưng mà bọn nó ý thức về cái cuộc sống đơn giản đó. And they love their life. Và bọn nó yêu cuộc sống. And they eat a little bug,
and they're like, oh man, you're delicious. And the little bug's like, I know. And there's a little relationship. Và con thạch thùng nó ăn một con sâu bọ và nó bảo trời ơi ngon quá, và con sâu bọ bảo There really is. và có một cái mối quan hệ giữa sâu bọ và con thạch thùng. Listen to this. 2 years ago, there was a scientific study that happened where they accidentally discovered in a lab, using machines that sonar machines that measure the sounds that bats make, they discovered, accidentally leaving them on, that rats in the lab were laughing when they play. Rats. Có một xét nghiệm khoa học, nhà khoa học đang tìm hiểu gì đó về con dơi, và người ta có một cái thiết bị để ghi âm cái tiếng cái âm thanh mà con dơi phát ra ở tần số rất cao. Thì người ta đã xét nghiệm xong và người ta quên mất là không thất cái thiết bị đấy. Thì khi người ta ra khỏi phòng, người ta phát hiện ra rằng là các con chuột ở trong đó đang cười trong lúc chơi với nhau, mà cái thiết bị đấy đã ghi lại cái tiếng cười của các con chuột. So the rats were laughing. Các con chuột cười thật. We all see rats all over the city, right? Tất cả chúng ta đều nhìn thấy chuột khắp nơi ở trên thành phố. And it's hard to realize that they can be giggling. Và có thể là chúng ta không nhận ra rằng là bọn nó đang cười. Like a cartoon. Giống như một phim hoạt hình. But at their level of consciousness, they experience a freedom. Tuy nhiên là ở cái mức độ ý thức đơn giản của con chuột thì bọn nó đang cảm nhận một sự tự do. Because it's less conditioned than ours. Vì cái ý thức của bọn nó không bị điều khiển hóa nhiều như chúng ta. So let's talk about just for a moment Atman versus Anatman. Thì bây giờ thầy muốn nói về ngã và vô ngã, Atman và Anatman. Right now, the experience of me is limited to the feeling of Robert. Bây giờ cái trải nghiệm về bản thân của thầy bị giới hạn ở trong cái cảm giác về thầy Robert. The experience of tang is limited to the experience of the feeling of tang. Và thắng thì chỉ cảm nhận được cái cảm nhận về bản thân, chỉ là cảm nhận về thắng thôi. The feeling of tangness. How would I say that? Thắng cảm nhận được cái đặc tính của thắng thôi. So you can't be in the state of tangness, or the state of Robertness, right? Tức là thắng không thể cảm nhận cái trạng thái của thắng, trạng thái đặc tính của thắng và trạng thái đặc tính của Robert cùng một lúc. You're in the state of yourself. Tức là thắng lúc nào cũng là thắng, lúc nào cũng là trong trạng thái của thắng. Okay. Even when you begin to enter samadhi, it's because you begin to leave the identification with the experience of self. Kể cả khi thắng nhập định thì cái đó có nghĩa là em đã bắt đầu thách rơi khỏi cái kinh nghiệm về cảm giác về bản thân. Now in samadhi, we still have ego, but we're temporarily free of that ego. Tức là khi chúng ta nhập định thì cái tôi của chúng ta vẫn còn, nhưng mà tạm thời chúng ta đã thoát ra khỏi. In samadhi, the consciousness can begin to recognize the forms within which emptiness is trapped. Khi chúng ta nhập định thì cái ý thức, chúng ta bắt đầu ý thức được và bắt đầu nhận ra những cái hình dáng, những cái hình tướng mà ở trong mà đang mà tính không bị mắc kẹt ở trong đó. And when you read all these Buddhist sutras, these Buddhist poems, where they talk about emptiness, emptiness is another way of saying consciousness. Thì khi chúng ta đọc kinh Phật hoặc là đọc thơ trong Phật giáo hoặc là thơ của bất kỳ tôn giáo nào, thì chúng ta hiểu rằng là cái mà người ta gọi là tính không chỉ là một cách khác để nói về ý thức. So the conditioned emptiness is conditioned consciousness. Thì khi chúng ta nói rằng là tính không bị điều khiển hóa thì chúng ta đang nói rằng là ý thức bị điều khiển hóa.
So when we have samadhi, we start to meditate on our personal problems, our karma, and we begin to use samadhi to break these forms and return to emptiness. Thì khi chúng ta nhập định thì chúng ta bắt đầu tìm hiểu về những về nhân quả, về nghiệp của bản thân mình, và chúng ta càng hiểu cái sự điều khiển hóa, cái hình dáng của sự điều khiển hóa đó, thì chúng ta càng có khả năng thoát ra khỏi cái ảnh hưởng của nghiệp. So this is the main practice of vipassana meditation. It's the transformation of karma. Đó là cái phần quan trọng nhất trong thiền minh sát, trong vipassana, tức là cái mình gọi vipassana có nghĩa là chúng ta đang sử dụng thiền để chúng ta giải nghiệp hoặc là chuyển hóa nghiệp. Right now, literally, you and I have 3 to 5% consciousness available. The other 95% is trapped in egoic sankharas. Ngay Okay? bây giờ, tất cả chúng ta có từ 3 đến 5% ý thức tự do, và 95 đến 97% ý thức còn lại đang bị mắc kẹt ở trong sankhara, cái mà Phật giáo gọi là hành. You and I are not empty. We are full of self. Vì thế cho nên là chúng ta phải nói rằng là chúng ta không phải là ở trong tâm mình, không phải là trong không, mà là chúng ta đang đẩy cái tôi. If you observe yourself without stopping to evaluate, you will see that self is defined by memories. Nếu chúng ta tự quan sát liên tục mà không nghỉ để đánh giá hoặc là phán xét, thì chúng ta sẽ nhận ra rằng là cái cảm giác về cái tôi xuất phát từ ký ức. And as you and I grow up, we are conditioned by our past experiences, which are memories in one of our 3 brains. Và khi chúng ta lớn lên thì chúng ta bị điều khiển, tâm lý của chúng ta bị điều khiển hóa với những kinh nghiệm quá khứ, mà những kinh nghiệm đó được ẩn giấu ở trong 1 trong 3 bộ não của mình. So as time goes on, you and I have more and more experiences, and the self remembers many past experiences from which to draw from. Khi chúng ta càng nhiều thời gian, càng nhiều kinh nghiệm, càng lớn lên, thì chúng ta có càng nhiều kinh nghiệm và chúng ta nhớ được càng nhiều thứ. So these experiences are memories where consciousness is often stuck in the past. It's stuck in a form. It's stuck in a sankhara. Những cái kinh nghiệm đó chính là những ký ức mà trong đó là ý thức của chúng ta bị mắc kẹt ở trong quá khứ, mà chúng ta gọi đó là sankhara hay là hành. So as the consciousness works in samadhi to break these forms, the more forms that get broken, the more consciousness increases. Vì thế cho nên là khi chúng ta nhập định và ý thức của chúng ta bắt đầu rèn luyện để tan rã các hành này ở trong ký ức của mình, thì chúng ta càng tan rã mấy cái đó thì ý thức của chúng ta được giải phóng và chúng ta sẽ ý thức nhiều hơn. The more consciousness increases, it's the same as saying emptiness increases. Khi là ý thức hay là tâm thức của chúng ta tăng lên là do chúng ta giải phóng cho nó, thì chúng ta có thể nói rằng là tính không cũng được tăng lên ở trong chúng ta. So when we've dissolved 45% of the ego, then we are 45% empty. Vì thế cho nên là chúng ta có thể nói rằng là khi chúng ta đã tan rã 45% cái tôi của mình, thì chúng ta là ở trong chúng ta là không, 45% là không. But no matter how empty you get, sooner or later, if you're really working in samadhi, nobody jumps off of the wheel of samsara. Nobody goes from this to anatman. That doesn't happen. That's a myth.
Nhưng mà có người nghĩ rằng là mình có thể như mình đang như thế này và mình có thể ngay lập tức nhảy ra khỏi luân hồi. Cái đấy không xảy ra đâu. Just like the big myth I'll bust for you is enlightenment is not a light switch that turns on. That is nonsense. Ừm, Rất nhiều người nghĩ rằng là cái mình gọi là giác ngộ hay là thức tỉnh tổng thức giống như là mình bật một cái nút công tắc điện ở trên tường để bật sáng lên. Không phải thế, cái đó là vớ vẩn. I thought that when I was very young in my 20s, I took a lot of acid and psychedelics and laid in flotation tanks. I thought I could get enlightened in a short way. Ngày xưa ở tuổi 20 của thầy nghĩ như thế, thầy nghĩ rằng là mình chỉ cần làm gì đó là mình sẽ giác ngộ luôn. Thì thầy thử đầy đủ các phương pháp, thầy dùng thuốc LSD, thầy nằm ở trong các cái bể nước, thầy làm đủ thứ. It's not a light switch, it doesn't just turn on. Giác ngộ không phải như là bật một cái nút công tắc điện. There is no Mahasamadhi that just flicks on all of a sudden. Không hề có một cái đại định mà chúng ta có thể bật lên như thế. Enlightenment is a gradual process. Đó là một cái quá trình tu tập lâu dài. Just like the conditioning of self has taken lifetimes, undoing that conditioning takes time. Tại vì chúng ta mất rất nhiều kiếp để chúng ta điều kiện hóa ý thức để tạo ra các cái hành, các cái tôi của mình. Thì cũng như thế là chúng ta cần phải mất thời gian để chúng ta tháo ra. The Buddha did not have ultimate enlightenment under the Bodhi tree. He reached a stage, but Mara continued working on him for the rest of his life. Chúng ta thấy điều này ở trong kinh Phật vì chúng ta thấy là Đức Phật không phải là giác ngộ tuyệt đối khi ngồi ở dưới gốc cây Bồ đề, không phải thế. Khi chúng ta đọc kinh Phật chúng ta thấy rằng là Mara là tượng trưng cho vô mình đã đi theo Đức Phật cả đời và Đức Phật đã phải rèn luyện với cái đấy cả đời. He went through stages of enlightenment. Tức là Đức Phật đi từng giai đoạn trong những các thứ bậc, những cấp bậc khác nhau trong đời của Đức Phật. And one thing he had to come to understand in himself was, what is Atman? Và một việc Đức Phật đã phải hiểu ở trong bản thân là Atman là gì, ngã là gì. You can only understand what Anatman is really if you understand what Atman is. Chúng ta chỉ có thể hiểu vô ngã là gì khi chúng ta đã hiểu ngã là gì. But in the time of Brahmanism, at his time, people were understanding Atman in the same way that Christians think of the soul now. Nhưng mà tại cái thời điểm của Đức Phật thì những người theo đạo Bà La Môn đang hiểu ngã theo cái cách mà rất giống như là Công giáo và Kitô giáo nói chung đang hiểu về cái linh hồn bây giờ. Many people were misunderstanding what Atman really was. Tức là rất nhiều người hiểu lầm về thế nào là Atman, thế nào là bản ngã. The Yoga Sutra of Patanjali even says that many confuse what is not Atman as Atman. Kinh Yoga Sutra của Patanjali có nói rằng là rất nhiều người nhầm lẫn, người ta nhìn cái không phải là bản ngã và người ta cho rằng đó là bản ngã. In the Yoga Sutra Patanjali, it says that ignorance is regarding, basically, it says that people get confused between the non-Atman thinking that it's Atman. Thì ở trong kinh Yoga Sutra có nói rằng là rất nhiều người nhìn những thứ không phải là Atman, không phải là ngã và cho rằng đó là ngã. So Buddha was reacting against this. Ngọc was looking at the cat of Nicholas Fun, sorry. I see. Thì Đức Phật, cái giáo lý của Đức Phật là để chống lại sự hiểu lầm của người theo đạo Bà La Môn ở cái thời điểm của Đức Phật.
That cat is in the first jhana right now, purring, but he doesn't care that he's in the first jhana. Cái con mèo của Nicholas Phạm đấy là đang ở cái thứ bậc an chỉ định thứ nhất ngay bây giờ, nó đang nhưng nó không quan tâm. Yeah. So we have to understand that the first thing you experience when you go deeply into samadhi, when you start dissolving the self, is you come to experience your own Atman. Đầu tiên khi chúng ta bắt đầu nhập định thì chúng ta sẽ cái việc chúng ta cần phải kinh nghiệm mà đầu tiên, cái quan trọng nhất là chúng ta phải thực chứng được thế nào là ngã, thế nào là ngã. You come to understand why in Vajrayana many lamas talk about themselves as being the incarnations of deities. Lúc đó thì chúng ta sẽ hiểu vì sao trong Kim Cương Thừa rất nhiều vị Lạt Ma nói rằng là người ta là hóa thân hay là hiện thân của một vị trời nào đó. You can come to understand when you come to experience your own Atman, you experience the diva, the angel that you are. In Christianity, they would call it your inner father, your God. Khi mình bắt đầu trải nghiệm Atman thì mình sẽ biết được, mình sẽ kinh nghiệm được là cái Đức Phật nội tâm hay là thiên thần nội tâm của mình là ai, và đó chính là mình. Then when you come to that experience, you really realize how profoundly psychologically asleep you really are. Khi lần đầu tiên chúng ta kinh nghiệm được, chúng ta trải nghiệm, thực chứng được cái đó, thì lúc đó chúng ta mới hiểu là chúng ta đang ngủ mê như thế nào, sâu như thế nào. That part of you already is in nirvana. Tức là cái bộ phận đó, mà cái bộ phận mình gọi là Đức Phật nội tâm hay là thiên thần nội tâm, ngay bây giờ đang ở trong Niết Bàn. You and I are like a shadow of that. Và chúng ta giống như là cái bóng của cái đó. The separation from it is a kind of a hell. Và khi chúng ta không kết nối được với cái Đức Phật, cái thiên thần nội tâm, thì giống như là chúng ta đang ở trong một dạng địa ngục. It's returning to the state of Atman and allowing Atman to control our internal work that allows us to leave the wheel, to go back to Anatman. Khi chúng ta trở về với cái trạng thái mình gọi là Atman, khi chúng ta để cho cái Atman, cái Đức Phật hay là cái Bồ Tát hay là cái thiên thần nội tâm của mình điều khiển mình, thì lúc đó là chúng ta mới có thể bắt đầu thoát ra khỏi luân hồi. The inner God, we are the karma of the diva. Hoặc là chúng ta có thể nói rằng chúng ta chính là cái nghiệp của Đức Diva nội tâm. Your diva, your Buddha, is the chess master. You have to allow him to take control. Đức Phật nội tâm hay là Diva nội tâm của mình chính là cái chess master như thế nào, như là cái người điều khiển các quân cờ của mình, và mình phải học cách để cho cái vị đó điều khiển cuộc sống của mình. When you experience your Atman, you realize the ego cannot dissolve the ego. The I cannot dissolve the I. Khi chúng ta thực chứng được Atman của mình thì chúng ta sẽ nhận ra rằng cái tôi không thể nào tan rã cái tôi. So the Atman is something beyond our thought. Thì Atman là một cái gì đó vượt ra ngoài suy nghĩ của chúng ta. When you experience your Atman, it has a name that is really the origin of the spiritual name that people sometimes have. Khi chúng ta thực chứng cái Atman, thực chứng cái Đức Phật nội tâm của mình, thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái vị đó có một tên riêng đặc biệt, và đó là nguồn gốc của việc đạt pháp danh khi mình nhập vào một pháp môn gì đó. That name that you should never reveal to anyone
becomes like a special mantra for you to return to that experience. Khi mình biết tên của vị đó thì nó giống như là một câu thần chú riêng biệt của mình, và mình không bao giờ nên nói với ai cả. Vì khi mình dùng cái câu thần chú đấy thì nó giống như là chiếc chìa khóa để giúp cho mình mở ra cái trải nghiệm nội tâm đó. When you experience your Atman, it's the most beautiful experience of your whole life. Khi mình trải nghiệm Atman của mình thì đó là cái trải nghiệm đẹp nhất trong cuộc đời. You will never again look for happiness in things outside of you. You know where love really comes from. Đã trải nghiệm như thế rồi thì mình sẽ không bao giờ đi tìm hạnh phúc ở bên ngoài nữa, vì mình biết hạnh phúc đến từ đâu rồi. So, but that Atman is what leaves the wheel. Nhưng mà cái Atman đó là cái thứ mà có thể thoát ra khỏi luân hồi. So, coming to understand the Atman is the one, the Diva is the one. You realize when you experience it that you are a fallen deity. Khi mình lần đầu tiên mình hiểu cái Atman đó thì mình thực sự biết rằng là về bản chất mình là một thiên thần sa ngã. Then you begin to allow the Atman to dissolve you. Lúc đó thì mình sẽ bắt đầu để cho cái Atman đó than rã cái tôi của mình. You work in cooperation with this inner Buddha, this part of yourself. You work with it like your mother or your father. Right? You pray to it. You Lúc đó thì mình sẽ hợp tác với Đức Phật nội tâm của mình, hoặc là với Đức Chúa nội tâm của mình, và mình sẽ cầu nguyện cho cái vị đó hợp tác và xin sự hỗ trợ. Keeping the relationship with it is very. You have to keep a lot of silence. You have to keep a lot of surrender to the consciousness. Chúng ta cần phải im lặng ở trong tâm trí. Chúng ta cần phải đầu hàng với ý thức thì chúng ta mới có thể duy trì kết nối với cái Atman đó. So, the subject of Atman and Anatman, well, yes, there is no self. Even the Atman, when you experience it, doesn't feel like a conceptual self the way we experience that now. It's not like that. Cái khái niệm về Atman và Anatman, về ngã và vô ngã, thì đúng như người ta nói, Phật tử nói là thực ra thì không có một cái tôi nào cả. Tại vì khi mình trải nghiệm cái mình đang gọi là Atman thì mình sẽ thấy rằng nó khác hoàn toàn với các khái niệm mình có về thế nào là tôi. What we're talking about here is the difference between the experience of the limits of consciousness and consciousness beyond limits. Okay? Ở đây chúng ta đang nói về sự khác biệt giữa việc trải nghiệm giới hạn của ý thức và việc trải nghiệm ý thức ở ngoài giới hạn. So for those of you who are really dedicated to Buddhism, I advise you to read the Mahaparinirvana Sutra of Mahayana. Đối với những người mà theo Phật giáo, tức là nghiên cứu Phật giáo rất là nhiều và muốn tìm hiểu sâu hơn về chủ đề này, thì thầy khuyên các bạn nên đọc cái Mahaparinirvana Sutra. I gotta find out how. I forgot how that translates to Vietnamese. I can send the link in Vietnamese later. Sure. So the last thing to say is, let me do this here. Okay. Okay. I had it the other day, but I can't find it now. Okay. So just to finish, I want to just share a couple more things. Đúng rồi. Đại Bát Niết Bàn, Kinh Đại Bát Niết Bàn. Yeah, it's
Hôm trước anh có đọc bằng tiếng Việt, bây giờ không thấy. Ờ, định gửi vào trong chat. Đại thừa Đại Bát Niết Bàn Kinh. Okay, can you hear me? Yeah. So when we look at the tree of life, in the circle number 10, what we see is this is the world we all live in right now. Khi mình nhìn vào cây sự sống, nhìn vào vòng tròn số 10, thì đó chính là thế giới vật chất chúng ta đang ở bây giờ. Mèo đang nghịch. So as we begin to dissolve self in number 10 and number 9, and cleaning the sexual center of lust, cleaning the emotional plane of negative emotions, cleaning the mental plane of all kinds of nonsense, then we access number 6. Khi chúng ta bắt đầu thàn rã cái tôi, trong thế giới vật chất là số 10, ở trong thế giới số 9 là cái năng lực sinh dục của mình, tức là mình giải cái dục vọng của mình. Số 8 là mình giải quyết những cảm xúc tiêu cực. Số 7 là mình giải những tư tưởng sai lầm. Thì chúng ta bắt đầu đến số 6. Number 6 is nirvana. Số 6 là Niết Bàn. But beyond nirvana, there's even higher, more subtle levels of consciousness. Nhưng mà ở trên Niết Bàn thì có những trạng thái ý thức còn cao hơn và tinh tế hơn. Nirvana is the beginning of the world of the gods, of the asuras. Niết Bàn là cái phần đầu tiên của cái thế giới của các vị trời và các vị Atula. These are higher beings that are beyond our human comprehension. Đó là những vị trời, những vị ở trên các cõi trên mà vụt ra khỏi khả năng thấu hiểu của chúng ta. In the state that we normally live in, you can comprehend it if you join with that. Tức là ở trong cái trạng thái tâm bình thường mình không hiểu được. Tuy nhiên là nếu chúng ta kết nối với cái thế giới kia thì chúng ta hoàn toàn có thể hiểu được. But even beyond the nirvanic world, there's higher worlds. So the top 3 circles are what are called the world of the Nirmanakaya, the Sambhogakaya, and the Dharmakaya, right? Nhưng mà ở trên các cõi Niết Bàn thì có những thế giới cao hơn nữa, là thế giới của Pháp thân, Bảo thân và Ứng thân. And then beyond that is off of the tree is off of the wheel. Và xa hơn nữa, khi chúng ta vượt ra khỏi cây sự sống thì chúng ta đã ra khỏi luân hồi rồi. If you reach a level of mastery, you getting rid of all karma, good and bad, you can go back into Tinhom, right? Thì khi chúng ta đã giải hết nghiệp, kể cả nghiệp tốt và nghiệp xấu, giải hết, thì lúc đó là chúng ta có thể nhập vào tịnh không. So I just want to finish understanding what is shunyata, because shunyata is sort of the final test for someone that's dissolving the self. Thì thầy sẽ kết thúc bằng một thầy sẽ giải thích thế nào là tịnh không, tại vì tịnh không chính là cái thử thách cuối cùng cho một người đang hay là cái bài kiểm tra cuối cùng cho một người mà đang than dã cái tôi. So I want to read something to you from one of my teachers whose name was Samael Amvior. Bây giờ thầy muốn đọc một vài từ một người thầy của thầy Robert tên là Samael Amvior. So he talking about his own direct experience dissolving the self and trying to experience shunyata, which was hard for him to access in the beginning. Thì thầy đang nói về kinh nghiệm trực tiếp tức là thầy Samuel đang nói về kinh nghiệm trực tiếp của thầy về việc là lần đầu tiên mà thầy nhập tịnh không thì thầy cảm thấy như thế nào.
cảm thấy khó như thế nào. So Samael says to identify ourselves with the tree, with the bird, the fish, with the sun, in a state of samadhi, and then feel ourselves being all of that, it is very simple and within the reach of any enlightened mystic. Thầy Samuel bảo là để nhập định và đồng nhất bản thân với một cái cây, một con chim, với mặt trời trong trạng thái định đó là đơn giản, và bất kỳ một người tu hành đã thức tỉnh nào cũng có thể làm được như thế. Like you can meditate on a tree, on a bird, on another person, and you can understand them. Tức là khi chúng ta nhập định thì chúng ta có thể tập trung vào một cái cây, một con chim, một con người, và lúc đó thì chúng ta sẽ hiểu cái cây đó, cái con người đó, cái con chim đó. It says to really the sun and all suns at the same time is almost impossible. That is shunyata. Tuy nhiên là thầy bảo nếu mình muốn là cái cây đấy, chứ không phải chỉ là mình hiểu cái cây hoặc mình kết nối với cái cây, mà thực sự mình đang là cái cây, mình đang là con chim, mình đang là mặt trời, mình đang là tất cả các mặt trời cùng một lúc, thì gần như là không thể. When one is the ego, the essence returns like Aladdin's lamp to the bottle. Khi chúng ta vẫn còn cái tôi, thì cái phật tính của người ta, hay còn gọi là tính chất của người ta, lúc nào cũng về vào trong cái đèn, giống như là cái câu chuyện Aladdin. This is how we lose the experience of shunyata, which is the mystical experience of what is real. Đó là cách mà chúng ta mất đi cái kinh nghiệm về tính không, mất đi cái kinh nghiệm về thế nào là sự thật. So the experience of shunyata, he says, is the drop submerges within the ocean. Thầy Samuel nói là trải nghiệm tính không là như thế này, giống như một giọt nước biến mất ở trong đại biển, đại dương. And you feel yourself as the ocean, all of the ocean at the same time. Và lúc đó mình cảm nhận bản thân mình như thể mình là toàn bộ đại dương cùng một lúc, mình không phải chỉ là một giọt nước. So he says those who live in time never really understand what this really is. Những người mà sống trong thời gian không bao giờ hiểu được. That which the essence experiences frighteningly terrifies the ego. Cái kinh nghiệm đó của Phật tính làm cho cái tôi của mình hoảng sợ một cách kinh khủng. To be everything all at once and to not be someone individually is frightening for those who retreat from the annihilation of the self. Khi chúng ta cảm nhận bản thân mình như tất cả mọi thứ cùng một lúc, và chúng ta không còn cảm nhận mình như là một cá nhân nữa, thì cái cảm giác đó vô cùng sợ hãi cho một người mà chưa tàn giã cái tôi. So shunyata is like a higher level of the experience of Atman, less conditioned. Thế thì chúng ta có thể nói rằng là tính không giống như là một cấp bậc cao hơn của cái trải nghiệm mình gọi là Atman hay là bản ngã, tức là nó bị điều khiển hóa ít hơn. And when I say something important, this last thing is that historically we can see that most great masters live at a level of poverty. Khi chúng ta tìm hiểu về lịch sử thì chúng ta thấy rằng là hầu hết tất cả các bậc thầy vĩ đại đều sống một cuộc sống nghèo. I take issue personally with all the modern masters like Eckhart Tolle, who makes millions of dollars off of people and doesn't use that to reduce suffering. Thầy Robert, bản thân thầy nói thế nào, phản đối, không chấp nhận cái các vị thầy hiện đại mà người ta kiếm hàng triệu đô
và người ta không dùng tiền đó để giảm bớt cái đau khổ của chúng sinh. Or Osho Rajneesh, who made millions of dollars off of people and did not use that money to reduce the suffering of others. Hoặc là Osho cũng thế, kiếm hàng triệu đô la và không bao giờ dùng tiền đó để giảm đau khổ cho chúng sinh. It's so obvious that anyone like that who claims to be a master has never experienced shunyata. Rõ ràng là nếu có một vị thầy nói rằng mình là bậc giác ngộ và người ta quản lý tài chính như thế, có nghĩa là người ta chưa bao giờ trải nghiệm tình không. There is no way you can experience shunyata and be like Rajneesh and have 15 Rolls Royces. No way. Không thể nào mình trải nghiệm tình không rồi mình giống như Osho hay còn gọi là Rajneesh mà mình có 15 chiếc xe Rolls Royce. You can't do it because when you're in shunyata, you are all beings. You feel the suffering of all musted. Mình không làm được như thế tại vì khi mình đang ở trong tình không thì mình chính là tất cả chúng sinh. Mình cảm nhận được đau khổ của những đứa trẻ con đang bị lạm dụng tình dục. You feel the suffering of every woman in your neighborhood who's been raped by a man. Mình cảm nhận được sự đau khổ của tất cả phụ nữ ở trong hàng xóm mình mà đã bị cưỡng hiếp bởi một người đàn ông. And you feel yourself at the same time as every man who raped those women. Cùng một lúc thì mình cảm thấy rằng bản thân mình chính là tất cả các người đàn ông mà đã làm việc đó. And you feel yourself as every police officer who is investigating this. Cùng một lúc mình cũng cảm thấy rằng mình là tất cả các anh công an mà đang tìm hiểu về đang điều tra cái vụ đấy. And you feel yourself as every plant and every animal and every bug that is in between you and the police officer and the women and everything. Mình cảm nhận bản thân như mình là tất cả các con sâu bọ, tất cả các cây cỏ, tất cả mọi thứ ở trong cái cảnh đấy với các phụ nữ và công an vân vân. When your consciousness first starts expanding into all living things, it's kind of neat. But as it keeps going, it becomes terrifying. Trong giai đoạn đầu khi mình bắt đầu cảm thấy rằng là ý thức của mình đang mở ra và đang nhập vào tất cả vũ trụ thì ban đầu mình thấy hay, nhưng mà sau khi nó tiếp tục thì mình bắt đầu cảm thấy sợ. You really experiencing all of the suffering of everyone in the middle of war right now. Tại vì lúc đó là mình sẽ kinh nghiệm được là tất cả những cảm giác đau khổ của tất cả những người ở trong các chiến tranh. You cannot hold that experience and come back to the body and then hold on to a couple of $1 million. You can't do it. Mình không thể trải nghiệm như thế rồi mình về với cơ thể vật chất và mình có 2 triệu đô la và mình chỉ giữ cho bản thân thôi. You feel the suffering of other beings as if it is you in reality. Vì mình cảm nhận được sự đau khổ của các chúng sinh như thế đó là mình, thực tế là như thế. And you feel compelled to help others. Và lúc đó mình cảm thấy rằng mình bắt buộc phải giúp đỡ các chúng sinh. Not just to sell books. Không phải chỉ để bán cuốn sách. This is the mystery of shunyata. Đó chính là bí mật của tình không. Represented in these two pictures, right? Được tượng trưng trong 2 ảnh minh họa này. The most famous one here on the left from Zen, the zero. Shunya means zero. Cái ảnh minh họa nổi tiếng nhất là bên trái, đến từ truyền thống Thiền tông, đó là cái số 0. Right. So this is where you are all beings. Thì cái trạng thái thầy đang gọi là tình không là một trạng thái trong đó mình là tất cả chúng sinh. In shunyata, you know there is no beginning and no end. Khi mình ở trong tình không thì mình biết rằng là không có điểm khởi đầu và không có điểm kết thúc. You don't need a Rolls Royce or 5 watches.
mình không cần cái chiếc xe Rolls Royce đó, mình cũng không cần mua 5 chiếc đồng hồ xịn. Claiming you're giving those people an opportunity to sacrifice while you're living it up in a castle, there's no way. Mình không thể, sau khi mình trải nghiệm tình không thì mình không thể nói với các đệ tử rằng mình đang nhận tiền của người ta để cho người ta một cơ hội để hy sinh, trong khi bản thân mình đang sống trong lâu đài. Không thể có chuyện đấy. So Shunyata is the samadhi above samadhi. It's the highest test of your practice, right? Thì tĩnh không là cái trạng thái định ở trên các trạng thái định. Đó là cái bài kiểm tra cuối cùng để xem mình tập đến đâu rồi. Being able to contain everything. Tức là cái bài kiểm tra đó để xem chúng ta có khả năng, cái tâm của chúng ta có khả năng chứa cả vũ trụ không. It's a sign that you are really doing the will of your inner Buddha. You're surrendering everything. You can be everything. There's nothing in you. Đó là dấu hiệu cho biết rằng ta được sự đầu hàng cho Đức Phật nội tâm, vì chúng ta có thể là tất cả mọi chúng sinh, tất cả mọi thứ, mà chúng ta có thể đầu hàng tất cả của mình. So that bardo, that transition is reserved for masters. Thì cái bardo cuối cùng đó là dành cho những bậc thầy giác ngộ. Yes. So, okay. So I want to thank everyone for coming to the course and for hanging in to the very end. Everyone that's here. Hôm nay thầy xin cảm ơn các bạn đã đến buổi lớp này và đã tham gia đến buổi học cuối cùng. I know it was a very deep subject and a lot longer lectures than we usually like to give. Thầy hiểu rằng là chủ đề của khóa học này là khá là nặng nề, sâu sắc, cho nên là các bài giảng này dài hơn nhiều so với thầy muốn. So usually we prefer to practice longer than talk. Thông thường thì thầy thích trong các lớp này là thầy thích mình tập nhiều hơn và nói ít hơn. So in 2 weeks we'll start another course. We may start this one over again, or we might do a different one. But you can contact us through the Facebook page. 2 tuần sau thì thầy sẽ bắt đầu một khóa học mới. Có lẽ thầy sẽ lấp lại cái chủ đề của khóa này, hoặc là có thể thầy sẽ mở một lớp về chủ đề khác. Thì các bạn có thể liên hệ thông qua cái trang Facebook, email also, right? Yeah, the Gnosis Gnostic Classes VN, right? Hoặc yes. Là có thể liên hệ qua email cũng được. Yes. So if you decide to come to the next course, or you are going to invite someone to come to the next course, we just ask that you always need to come to the first class to start the course. Thầy xin nhắc các bạn là nếu các bạn muốn tham gia cái khóa tiếp theo, hoặc là muốn mời một người bạn tham gia, thì thầy lúc nào cũng yêu cầu là phải tham gia cái buổi học đầu tiên. So that you can have an understanding of the overview of the course. Tại vì trong buổi học đầu tiên thì thầy sẽ nói chung về cái khóa học đấy là sẽ nói về cái gì. And in a few more months we'll be starting another advanced group where we will give people the opportunity to join in the advanced group if you come to another couple courses. Trong vài tháng nữa thì thầy sẽ mở một lớp nâng cao nữa, và các bạn sẽ có cơ hội tham gia cái lớp nâng cao nếu như các bạn đã tham gia đầy đủ một vài khóa như thế này nữa. We may also offer a 4-day meditation retreat in person somewhere here in Vietnam. Và cũng có thể là thầy sẽ có một cái khóa thiền 4 ngày ở đâu đó ở Việt Nam, chứ không phải ở trên Việt Nam. Yeah. We offer a 4-day retreat for everyone to come on, a silent retreat. Cái khóa thiền 4 ngày thì sẽ là im lặng, không nói chuyện. So I'm starting to look into that now. Thì bây giờ thầy đang tìm hiểu.
So would anybody be interested to come to a 4-day meditation retreat? Anybody ever done that before? Yeah. Nếu có cái đó thì có bạn nào muốn tham gia một cái khóa thiền 4 ngày không im lặng, không nói chuyện? Be much less talking, more practicing. Thầy sẽ nói ít hơn và tập nhiều hơn. Raise your hand if you'd be interested in that, coming to a retreat. Nếu muốn tham gia một cái khóa thiền như thế thì hãy giơ tay lên. We try to make it very affordable to people, really just the cost of your food and you getting yourself there. Thầy cố gắng tổ chức cho nó chi phí rẻ nhất có thể, chỉ cần đủ tiền để mua đồ ăn uống và tiền phương tiện đi lại. So what we're looking for is people who are serious practitioners, not to make a living off of everybody. Tức là mục đích của thầy là thầy muốn tìm những người muốn tu tập nghiêm túc, chứ không phải là thầy muốn xin tiền của ai đó. The pain that I want from all of you is serious practice of self-observation. Tức là cái việc thầy muốn học trò làm không phải là gửi tiền cho thầy, mà muốn học trò thực sự nghiêm túc trong việc tự quan sát bản thân. I want the payment of people who are letting go of the self right in the mind. Hoặc là một cách khác để trả tiền là không phải là trả bằng tiền, mà là thực sự là nghiêm túc trong việc từ bỏ cái tôi, từ bỏ cái tâm trí của mình. So I want to thank everyone again, and feel free to leave if you need to. So Thầy xin cảm ơn các bạn một lần cuối cùng. Bây giờ các bạn có thể đi nếu cần phải đi. Come on, yeah. And if anybody has any questions about anything, I can have a few more minutes to answer a few questions. Nếu có bạn nào muốn hỏi gì thì thầy còn một vài phút nữa. Our cat has a question. It's that semicolon there. Of course. Yes. Yeah. Còn cái dấu chấm kia là do con mèo nhập vào. You want to know if you can get a fish, more fish? Yeah. What is that? Yeah, we can get a fish. Yeah. Let's see. So put the email in. Wait. No, it's the ClassesVN, right? At gmail.com. That's right. Do you check that email? Sometimes. Because I sometimes I go a week or two without checking it, and then I go in and No, I check it once a week. Yeah. Okay. Yeah. Please understand that I work also as a Baksi Tamli, and I also have other students. So I can't answer a lot of emails. I try to answer some, but I tend to only answer back emails that people are asking about practices. Thầy xin các bạn hãy hiểu rằng là thầy cái lịch làm việc của thầy rất là bận. Thầy làm bác sĩ tâm lý và thầy cũng có nhiều học trò, cho nên là khi gửi mail cho thầy thì thầy không có nhiều thời gian để trả lời mail. Tuy nhiên là chủ yếu là thầy sẽ cố gắng dành thời gian để trả lời mail khi các bạn hỏi về bài tập, thiền hay là tự quan sát vân vân. I will tend not to answer emails that are kind of where you're kind of treating me like a Thai boy, like you're wanting advice about your marriage or your family. I can't do that for you. I'm sorry. But if you're asking me advice about awakening in some way, I can help you with that. Thì thông thường là thầy không dành thời gian để trả lời những email của
Tức là nếu như mình gửi mail giống như là mình muốn thầy làm thầy bói thì thầy không có thời gian để trả lời cái đấy. Ví dụ là hỏi thầy là nên có nên lấy anh này, có nên mấy cái đấy thì thầy không trả lời. Còn nếu như các bạn đang tập thiền và có một câu hỏi nghiêm túc về thiền thì thầy sẽ trả lời. It's me and Hans. We got to form a group called the Thai Boys. But No. so that's probably not the joke that goes well over. You mean a rock band? Yeah, that's right. Yeah, thầy vào là chắc là thầy với anh Han sẽ lập một cái ban nhạc gọi là các thầy bói. Han không đồng ý. So my interest is in helping you to come to understand how to answer your own questions through your consciousness. Thầy muốn giúp các bạn tìm cách để thử giải quyết, thử trả lời các câu hỏi của mình thông qua cái hiểu biết từ kiến thức, không phải là thầy xem bói cho cả lớp. I think I put the email on there, yeah, for everyone? Yeah. Yeah. Okay. Thầy đã gửi email vào trong chat. Gnostic Classes VN. Mail này nghe quá con ơi. So so in 2 weeks we'll be starting another course. And does anybody have any questions about anything they want to ask? Thì trong vòng 2 tuần nữa thầy sẽ bắt đầu một khóa mới. Bây giờ thầy hỏi có bạn nào muốn hỏi gì không? Stone. Em cảm ơn thầy. Thầy cho em hỏi là về cái cây sự sống ấy ạ, thì có thể bật lên cho em nhìn em để hỏi dễ. He wants to see the tree of life diagram again. Sure. Could you translate for a while? I'm going to take a break and let the next translator go. Yeah. One moment. Yeah. Can you see it? Dạ, em thấy rồi ạ. Dạ. Em muốn hỏi một chút là cái Manas quả nhập niêu ở số 6 ấy thì cái này mình xếp vào là Rupa Loka đúng không ạ hay sao ạ? So the six Sephira Manas is categorized as stream entry. Categorized as Rupa Loka. Đúng rồi em. Cái này thì như thầy nói là cái này là chính là mình bước vào cái niết bàn đúng không ạ hay sao ạ? Is it the entrance to Nirvana? Yes, it's a Rupa Loka relative to being in a higher state. It is a Rupa Loka. Thì là đúng. Yeah, và nó là cái điểm ban đầu của cái trạng thái tâm thức cao hơn đó. Thế là giả dụ như là như thế có nghĩa rằng là cái vô sắc giới Arupa Loka gồm số 1, số 2, số 3 thì như đấy hoặc là số 4, số 5 thì cái đấy nó còn đấy là như trạng thái tâm thức cao hơn cả niết bàn hay sao ạ? So from 4 and above, is it the even higher state of consciousness than Nirvana? Say that again. So from 4 and above, is it the state of consciousness, is it even higher than Nirvana? Yes, this is what in Buddhism they call the Dharmakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya. These are levels of consciousness. They're nirvanis that exist in higher levels of consciousness. So there's subtler and subtler levels of unconditioned consciousness.
Thì ở đây là những cõi mà ở trong đạo Phật gọi là pháp thân, báo thân và ứng thân. Thì càng lên cao thì những cái trạng thái này sẽ càng trở nên tinh tế hơn, và cái trạng thái tâm thức nó sẽ càng cao hơn. So Như vậy. so there are actually hierarchies of Buddhas. Thì thầy đang dùng cái từ là những cái cõi này, những cái ở bên trên từ số 4 trở lên là những cái cõi mà của những cái vị Phật và vị thần cao hơn. So letting go of karma is not as easy as it sounds. Thì cái việc mà giải nghiệp không dễ như là mình tưởng. Going back to Anatman is not as easy as it sounds. Và trở về với vô ngã thì không dễ như mình tưởng. When you experience the beauty of nirvana, you can understand why many beings don't choose the path of the bodhisattva. Thì khi mà một người có một cái trải nghiệm là cái cõi niết bàn nó đẹp như thế nào thì mình sẽ hiểu được là tại sao có một số vị thì không chọn cái con đường Bồ Tát. There's no shame in this. Không có gì là đáng xấu hổ ở đây cả. There's no judgment. Không có sự phán xét nào ở đây hết. You can be there. Thì mình có thể ở đấy. But at that level of consciousness, there's nothing that you're doing that's your decision. In fact, when you have an experience of Tiferet, of the cultural world, stream entry, what you feel like as a personality is a puppet, like a living puppet. Thì thầy bảo là thì khi mà ở cái cõi niết bàn, tức là ở cái trạng thái bắt đầu là quả nhập lưu ấy, thì mình vẫn thì mọi cái quyết định của mình vẫn không phải là do vẫn không phải là do mình quyết định. Và ở đấy thì mình có một cái trải nghiệm như là mình như là một con rối, một con rối của nhân quả thôi. Đấy là cõi Tiferet, tức là bắt đầu bước vào những cõi cao hơn, quả nhập lưu. Em muốn hỏi chút là ví dụ như là nếu có cái sự tương đồng ở trong cái từ ngữ, ví dụ như là từ Rupaloka và Arupaloka thì nó tương đương với các cõi trời, các cõi trời Phạm Thiên trong đạo Phật không? Tức là cả Rupa và Arupaloka ấy hả em? Vâng ạ. He's asking, is it a correspondence between Rupa and Arupaloka and the God rhymes? Heavenly realms. Brahma. I'm not sure what the question is. Can you say it again, please? He's asking, is there a correspondence between Rupaloka and Arupaloka and the heavenly realms? The God realms. Well, so keep in mind that extraterrestrials and gods or Buddhas, it's all the same, okay? Thầy bảo là nên nhớ rằng là những cái người ngoài hành tinh hoặc là các vị Phật hoặc là các vị trời thì là giống nhau. So you understand that a being that can create a cosmic ship that can travel faster than the speed of light can also have great effect over a planet. Thì giống như là một vị mà có thể tạo nên một cái tàu mà đi vào vũ trụ, đi ra vũ trụ và đi vào cái hành tinh khác, thì cũng có khả năng là có một sự ảnh hưởng lên toàn bộ một hành tinh. They can have great effect over a planet and over life. Họ có thể có ảnh hưởng lên toàn bộ hành tinh và toàn bộ cái sự sống ở trên hành tinh đó. Gods who are closer to leaving the wheel are like that because they've acquired more knowledge of causality, but they've also released themselves from more karma. Thì những cái vị thần, những cái vị mà chuẩn bị rời khỏi cái vòng luân hồi
thì họ có những cái khả năng như thế bởi vì là họ hiểu rất rõ về nhân quả, nhưng mà họ cũng đã giải phóng mình rất là nhiều khỏi nhân quả. There are gods who they're simple like gods, like there's a master who I actually know. I know a teacher whose being is the god of the gourds, of the pumpkins, of the squashes. The what? He's the angel. He's the angel that rules over the kingdom of the gourds, right? So if you're a gourd, a squash, a pumpkin, then this is the diva that teaches all those elementals and talks to them and helps them evolve. Thầy bảo là thầy biết một vị là chúa tể của tất cả các loài bí ngô, thì một cái vị như thế thì họ có thể điều khiển và dạy dỗ tất cả những cái tinh linh của những cái quả bí ngô như thế. You can become the angels in charge of the oak trees or the cobras, or there are lots of divas that rule over small elemental kingdoms. Thì mình cũng có thể trở thành chúa tể của, hoặc là vị thần của tất cả những cây gỗ sồi, hoặc là những con rắn hổ mang, thì mình có thể trở thành một vị mà cai quản tất cả những cái nguyên tố, những cái tinh linh của tự nhiên như thế. And they're guiding those elemental spirits in their process of learning, of developing as an essence. Và hướng dẫn tất cả những cái tinh linh như thế trên cái quá trình mà phát triển để trở thành một cái tinh chất. This sounds ridiculous, but like there's a cat temple. You can go visit the temple where the cats actually go to a class and kind of learn things about catness. Thầy bảo là nghe nó hơi kỳ lạ, nó hơi buồn cười, nhưng mà ở những cái ngôi đền của các cái con mèo ấy thì cũng có lớp học, và các con mèo cũng đến đấy để học, để trở thành những cái con mèo. It would seem really strange to humans, but for very simple forms of consciousness that are evolving, something that they're learning, right, and they enjoy learning. Thì nghe với cả loài người mình thì nghe rất là lạ, nhưng mà đối với những ý thức đơn giản như là những cái con mèo như thế thì chúng nó rất là thích những cái việc đấy, và chúng nó rất là thích thú cái việc học đấy. And if your Atman is that particular diva and you experience that, it's a beautiful, beautiful joy that you feel doing something like that. Thì ví dụ như là nếu mà Atman, bản thể của mình, tức là cái Phật tính của mình nó là một cái vị như thế, thì khi mà mình trải nghiệm cái bản thể của mình thì mình sẽ có những cái trải nghiệm vui thích như thế. And it's necessary. Và nó cần thiết. So you can participate in part of the, how would I say, the divine hierarchy, but some evolve out of this. Một số chúng ta có thể trải nghiệm trong cái cấu trúc, trong cái thứ tự tầng lớp của cái vị thần thánh như thế, nhưng mà một số chúng ta thì sẽ đi ra ngoài khỏi cái cấu trúc đấy. Because even in Nirvana, in levels of Nirvana, there's still levels of karma. Bởi vì là ngay bản thân là ở trong niết bàn thì cũng có rất là nhiều tầng lớp nhân quả. It's positive. Nó là, but it's still causality. Nhưng nó vẫn mang tính nhân quả. Mm-hmm. So and we may think about it in a very cartoon. We think about it in a very cartoony way, in like a comic book, like. We think about it like I thought. Well, I'm not gonna become a. I would never become a god. I'll just get off the wheel, right? But then when you actually experience it, the happiness of it is so beyond anything describable. The highest sexual experience or drug experience I've ever had. Just there's nothing that I can possibly verbalize
that defines how incredibly, incredibly beautiful the lowest level of nirvanic experience is. Thì thầy bảo là nhiều khi And and when you're there, all you can feel, if as a human, is how can I just stay here? That's it. That's all you want to do is stay there. So like, oh, well, do you want this job being the ruler of the weeds? Yes, I will take the job being the ruler of the weeds. Absolutely. Thì thầy bảo là nhiều khi thầy cứ nghĩ về việc này và thầy nghĩ rằng là một khi mà mình sẽ muốn ra khỏi cái vòng này luôn. Nhưng mà khi mà mình bắt đầu có trải nghiệm về cõi niết bàn, nó là một cái thứ đẹp đẽ mà vượt qua mọi ngôn từ, vượt qua mọi cái trải nghiệm mà mình đã trải nghiệm ở cái thế giới con người. Và khi mà mình có những cái trải nghiệm như thế thì lúc nào mình chỉ nghĩ là ôi làm sao mà bây giờ tôi ở lại đây được. Đến nỗi là mình mong muốn, đến nỗi là ví dụ như có ai đấy bảo ở trên cõi niết bàn mà bảo mình là mình có muốn làm chúa tể của các loại cỏ không, thì mình cũng bảo ồ được, ở lại luôn anh Han đang đùa là ở lại làm bật mã ôn chăn ngựa thì cũng ở lại luôn, tại vì nó hay quá. So it's like being in your mother's womb, but with 1,000 times more consciousness, and you know that everything that you do, every action that you do, helps and gives happiness to all beings, and you just are glad. In the Nirvanic world. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Thì thầy bảo là giống như là ở trong bụng của mẹ, nhưng mà nó rất là có ý thức và tỉnh thức hơn nhiều, có nghĩa là mọi hành động mà mình làm ý, thì mình đều biết là mọi hành động đấy đều dẫn đến một cái sự hạnh phúc cho một cái chúng sinh nào khác, thì mình cảm thấy là vui và mình chỉ muốn ở đấy thôi. So em muốn hỏi chút là cái ở trong cái từ 6 đấy thì cái quả nhập niu đấy thì có phải ý thầy là chính là cái quả nhập niu chính là cái Sotapanna không ạ? Sotapanna. Và em có note trong chat đấy ạ. Sotapanna is the six Sephira Manas Tiferet, equivalent to Sotapanna. Say that again. It's written in the chat. Yeah, it's a stream engine's equivalent to Sotapanna. Hold on a second here. I have to see in the chat. Okay, hold on over here. Sotapanna. I can't remember this term. Hold on a moment here. Let me remember this. Okay. What am I looking at here? Okay. Okay. I see. What is yes, it's the same. Chị bảo thầy quay lại cái sự sống để em hỏi tiếp. Can you open the Tree of Life again? Oh, sorry. So the Sotapanna is just a term for someone who's a stream enterer. That's all it is. Thầy bảo Sotapanna là một từ để chỉ cho một người, để chỉ một người đang ở cái cấp bậc quả nhập lưu đấy. So there are various terms that Buddha uses, like a once returner and a twice returner, but those terms are relative to the time that he was teaching in. Thì Đức Phật có dùng rất là nhiều từ, ví dụ như là từ một gì ạ? And they're relative to the work that your Atman. Go ahead. Nhất với Sơn biết cái từ đấy đúng không? Nhất gì đấy đúng không? Nhất với nhị gì đấy. Nhưng mà những cái từ đấy thì nó rất là tức là để chỉ về cái quả nhập lưu thì Đức Phật có rất là nhiều từ để chỉ, nhưng mà những cái từ chuyên môn đấy thì nó là tương đối với cái lúc mà Đức Phật đang giảng dạy.
First, you have to discover your Atman's will. So it's relative to what your Atman is purpose is trying to do here. And you have to know your Atman's will first. Because you do not get off the wheel. You don't even exist. You're just a bunch of habits and thoughts. Sun is not any more real than any other personality. You have to become the Atman, and then the Atman leaves the wheel. Thì thầy bảo là ấy, thực ra ấy, mình không phải là mình mà rời khỏi cái vòng luân hồi này, mà là bản thể mình đâu có tồn tại đâu. Bản thể sẽ là chính cái bản thể sẽ là rời khỏi cái vòng luân hồi. Nhưng mà đầu tiên ý, việc đầu tiên mình làm là mình phải hiểu được, mình phải trải nghiệm được bản thể để biết là cái mong muốn của bản thể của mình là gì. Bởi vì là ví dụ như là nói đến tôi thoát khỏi vòng luân hồi, hoặc là nói đến Sơn chẳng hạn, Sơn thì chỉ là một tập hợp những cái thói quen, những cái suy nghĩ thôi, thì Sơn không thoát khỏi cái vòng luân hồi mà là bản thể. Em muốn hỏi chút là giả dụ như mình đang ở cái thế giới vật chất, tức là ở cái vị trí là cái level số 10 chẳng hạn, cái tầng số 10 Manusa Loka, thì trong quá trình mình tu tập ấy thì mình sẽ lên cái level là số 6, tức là mình đã bước vào cái quả nhập lưu ấy. Tức là em đang hỏi là trong cái cây sự sống ấy, thì nếu mà trong cái bản đồ cái cây sự sống này thì một người đã bước vào cái quả nhập lưu đấy, thì liệu họ trong cái cây sự sống này thì liệu họ có thể là bị rơi xuống cái cõi thấp hơn cả cõi người, mà giả dụ như cõi địa ngục được không ạ? So he say the question is, we are in Malkuth, and we are working on ourselves in the process, and to a certain point we reach level 6, which is the stream entry. Yes. So when one's experienced level 6 stream entry, is it possible that they fall back to those levels that is even below Malkuth? Yes. Is it possible that after you have gained stream entry, you can die and not be a stream enterer? Yes, it's absolutely possible. Thầy bảo là cái đấy là hoàn toàn có thể. Một người có thể đạt được quả nhập lưu, và sau khi chết thì người đấy không giữ được cái quả nhập lưu đấy nữa. It isn't like winning an award. Like once you've won it, that's it. You know, I got my ticket. Now I can do whatever I want, right? Yeah. Thì nó không phải là giống như là chiến thắng một cái cuộc chiến tranh, đúng không? Mình đạt giải. Nó không phải là giống như là mình đạt một cái giải gì đấy mà mình lấy được cái vé rồi là xong, muốn làm gì ở đấy thì làm, nó không phải là như thế. It's more like training to be a Sherpa or training to climb Mount Everest. You have to keep a certain level of fitness to stay a certain level of athletic level, right? To maintain that connection. Thì thầy bảo là nó giống như là việc rèn luyện để leo lên đỉnh núi, thì lúc nào mình cũng phải giữ được một cái sức khỏe, một cái sự dẻo dai nhất định để mình có thể giữ được ở cái cấp bậc đấy, nếu không thì mình sẽ bị trượt xuống. Until you reach a certain level of initiation where you incarnate the Atman in the physical body. Và mình sẽ tu tập cho đến một cái giai đoạn mà mình có thể hiện thân được cái bản thể, đúng không? Hiện thân được bản thể. That happens only when the self is totally dissolved. Then when the self is totally dissolved, there is no more. Then you can. There isn't the same. They say. There isn't the same. There's no desire to remain trapped. Does that make sense? Thì thầy bảo là cái thời điểm mà khi mà mình có thể hiện thân được cái bản thể, cái Atman, đấy là cái thời điểm mà khi tất cả mọi cái tôi đã được tan rã hết, và vào thời điểm đấy thì sẽ không có một cái mong muốn nào mà không có mong muốn nào mà để có thể bị mắc kẹt, bị mắc kẹt ở trong những cái cấu trúc, những cái tôi nữa.
When you see your Atman, it's often translated as self, but when you really experience your Atman, it's not a conceptual self in any way. Khi mà mình trải nghiệm cái bản ngã đích thực, cái Atman ấy, cái bản ngã đích thực thì nó là một cái trải nghiệm đẹp, thì ý là nó khác hẳn cái trải nghiệm bản ngã về khái niệm. But it still is a kind of I don't know. I guess the only metaphor I could give, it would be like kind of like a flower essence, right? There's a quality, but it's a powerful consciousness, right? Thì thầy bảo là cái trải nghiệm này mà để mô tả bằng ngôn từ thì nó giống như là một cái tinh chất của một bông hoa ấy. Nó rất là cô đọng, nó rất là tỉnh thức và nó rất là mạnh mẽ. All right, it's hard to talk about this direct experience because I don't want to create a concept for you, okay? Thầy không cái nói về cái trải nghiệm mà trực tiếp này nó rất là khó, bởi vì thầy lại không muốn tạo nên những cái khái niệm cho mình. Em muốn hỏi rõ hơn một chút là tức là em muốn làm rõ hơn cái chi tiết câu hỏi, tức là một người trong quá trình mà tu tập ấy, họ đang ở cõi người, sau thì khi họ tu tập thì cái tâm thức của họ thì họ đã chứng ngộ quả nhập lưu, tức là họ đã chứng ngộ niết bàn rồi ấy, thì giả dụ như mà nếu mà họ chết đi thì liệu cái tâm thức của họ thì họ có bị xuống đến thấp đến mức mà họ sẽ phải tái sinh xuống cõi địa ngục không ấy? Em muốn hỏi một cách chi tiết mà nó rõ ràng như thế, tức là em muốn hỏi theo cái cây sự sống đấy ạ. So he want to clarify the question just now. So when we are working on ourselves and on the path of awakening, and we start to awaken our consciousness, and once the consciousness is awakened enough to reach Sephira number 6. Yes. And then when one die, is it still possible for them to be reborn in the hell realm, for example? Chị Ngọc có thể là ở cái phần số 6, chị Ngọc có thể là viết thêm chi tiết là chứng ngộ quả nhập lưu và kiểu như và đóng ngoặc mừng ngoặc đó là chứng ngộ niết bàn luôn đấy, tức là đã có trải nghiệm về niết bàn luôn đấy. Thì đấy, chị có thêm phần đấy. Chứng ngộ niết bàn thì là sao anh? Tức là cái từ chứng chị đang muốn, tại vì chứng ngộ niết bàn thì Sơn có thể nói rõ là chứng ngộ với Sơn thì ý là gì? Bởi vì em tức là em muốn hỏi rõ là như là một người mà đã nhập quả nhập lưu thì cái này thì cũng có nghĩa là họ đã kiểu như đã có cái trải nghiệm về trạng thái niết bàn đấy. Đấy thì chị có thể là viết như thế cũng được, chị có thể là dịch như thế hộ em được. Yeah. So then clarify about so when one is awaken their consciousness to a level where they have experienced nirvana, the stream engines, right? Và sau khi mà họ bước vào quả nhập lưu rồi thì tức là họ có trải nghiệm với niết bàn rồi thì liệu giả dụ như mà họ chết đi thì họ có tái sinh xuống, tức liệu có thể tái sinh xuống cái cõi thấp hơn, ví dụ như là cõi địa ngục không? Nếu mà đây em hỏi trong cái cây sự sống nhá, chứ. So according to the tree of life, referring to the tree of life, so when one's experienced nirvana, when they die, is it possible that they still be reborn into lower realms like hell? Well, I wouldn't use the word reborn. That's what he's saying. I know, but that word reborn is not an accurate word at all of what it is. Thầy bảo là thầy sẽ không dùng từ tái sinh vào cõi thấp hơn. You're not reborn there like you are going to live a life there. Mình không tái sinh như kiểu là mình đang sống một cuộc sống giống như bây giờ. You're continuing living the life that you're living now, but there. Thì nó như kiểu là mình tiếp tục cái cuộc sống
của mình như là bây giờ nhưng mà ở ở cõi thấp hơn. This is hell, my friend. Đây chính là địa ngục. Let me ask you a question. So, do you have any debts in your life right now? Bây giờ em có, Sơn thầy muốn hỏi em một câu, bây giờ em có đang nợ gì không? You probably owe some money here and there, right? To something, phone company, car, or something. Có nợ tiền ai không? Vay tiền mua ô tô. Nợ thì cũng một ít ạ. Nhưng mà cũng có đúng không? Có nợ ạ. Some but not so many. Okay. Do you ever have to have the experience of going to a place like a shop, a Viatel shop, or some place where you have to sit and wait in order to pay a bill? Do you have to do that at all? Em bao giờ có trải nghiệm mà đi đến một cái cửa hàng giống như là cửa hàng Viettel ấy và phải trả tiền gì đấy và phải đợi không? Có. Yeah. Có. Do you enjoy that experience, sitting there waiting to pay a bill? Có thích cái trải nghiệm mà phải ngồi đợi chỉ để trả tiền không? Không thích. Is it a high point of the week? Cái trải nghiệm như thế thì có gì là tươi sáng ở trong tuần không? Không tươi sáng thì không thích lắm. No. Right. So imagine that this is you right now, okay? This is a part of you right now, okay? Tưởng tượng rằng có một phần của em ngay bây giờ. So even though you're here with me right now and you may feel good right now, a part of you has to go later, maybe tomorrow or the next day, and go to that store and pay that bill, right? Tưởng tượng là em đang ngồi ở đây với thầy và em cảm thấy rất là thoải mái, nhưng mà có một phần ở trong em ngày mai hoặc ngày kia sẽ phải đến một cái cửa hàng Viettel chẳng hạn và trả bill điện thoại. Now when we're together and we meditate and we do things to feel the absence of the mind, we feel the consciousness amplifying. It's a lovely experience. Và chúng mình ngồi đây với nhau thì sẽ tập và để trải nghiệm cái trạng thái tâm tĩnh lặng và sẽ cảm thấy là ý thức của mình càng ngày càng được tăng lên. Và nó là một trải nghiệm rất là tuyệt vời. And then you go to the shop tomorrow, maybe just for an hour, but still it's an hour. You have to be there at the shop, and it's hot, and it's a guy next to you farts, and it's just unpleasant. Và ngày mai thôi thì Sơn sẽ phải đi ra shop để xếp hàng trả bill điện thoại. Và mặc dù là em chỉ ngồi đấy có 1 tiếng thôi mà khó chịu, trời thì nóng. Người xếp hàng bên cạnh mình thì đánh rắm. And you're waiting to pay, and then they have the wrong form, and then they got to ask you to wait another hour, and things sometimes don't go right. Và ngồi đấy và phải đợi thêm 1 tiếng nữa và khai nhầm form và lại phải đợi lại và cứ phải đợi. Now, when you're there, it's not as nice as when you're identified with your consciousness, correct? Và khi mà mình ngồi đợi như thế thì sẽ không có gì là hay như là cái trải nghiệm mà mình đồng nhất mình với ý thức, có đúng không? Right. But the trick is when you're in hell, now I'm in hell, now when I leave the body at night, I go into the hell realm to work on myself. This is my reality. Thì đấy là cái thực tế là bây giờ mình đang có những lúc ở địa ngục rồi, và thậm chí là buổi tối khi mình ngủ thì mình có thể đi xuống địa ngục và rèn luyện bản thân mình. The hell realm is the unconscious mind. Địa ngục chính là cái tâm trí mà không tỉnh thức. It's my resistance to reality. Nó chính là cái sự chống lại thực tại. So when I'm there in a place like that bill place. I'm paying a bill. Và khi mà mình đang ngồi đợi ở cái cửa hàng điện thoại như thế thì mình chính là đang trả hay là trả bill. And it's hot and it's uncomfortable and people are making fun of me. Thì lúc đấy mình đang trả tiền điện thoại và
nóng và nó không thoải mái và mọi người cười mình. And I have to use that experience in the hell realm to turn that experience in the hell realm into nirvana by changing my internal state in that place. Và mình sẽ phải sử dụng cái trải nghiệm mà địa ngục như thế và chuyển hóa nó thành một cái trải nghiệm ở Niết Bàn bằng cách thay đổi cái trạng thái ở bên trong tâm của mình. I have to try to dissolve, I have to try to bring the higher state into the lower realm. This is how I dissolve that. Does that make sense? Và lúc đó thì mình đang phải mình phải đưa cái ý thức cao hơn, cái ý thức của mình ở một trạng thái cao hơn, tỉnh thức hơn vào cái khung cảnh thấp hơn, tức là địa ngục như thế, để làm tan rã, để giải trừ nó. So I'm trying to change that lower realm into a different state of consciousness where I'm there, but I'm not getting identified with those experiences. Và ngay lúc đó thì mình đang cố gắng là làm thay đổi cái trạng thái địa ngục thấp hơn đó và đưa nó lên một tầng cao hơn bằng cách là không đồng hóa mình với cái khung cảnh đó. So the mistake is it's not something that I'm separate from. I'm already in hell. You and me are already in the lower realms. It's not a place that we're going to, it's the place that we're in. Và cái hiểu nhầm ở đây thì là mình không tách rời khỏi địa ngục. Tôi, thầy và bạn thì đang là ở trong cái trạng thái địa ngục đấy rồi. Nó không phải là một trạng thái mà mình đi đến và mình rơi xuống, mà mình đang ở đấy rồi. I mean, it is kind of symbolic, but it is also real. Thầy bảo là, ý của thầy là nó mang tính biểu tượng nhưng mà nó cũng rất là thật. So I can simultaneously be in both, yes, like now. So I can have an experience with the being in the upper realm, but then I still have a lot of pride and envy and fear to dissolve. So even though I may have 10% consciousness, I still have to come down to the lower realms and dissolve. It's like a scale, right? So I've got more heaviness than lightness. I've got enough lightness that I can go to the upper place sometimes, but I've got too much heaviness that I'm usually am in the lower place most of the time. You follow? Thì mình có thể trải nghiệm cả hai cái đấy cùng một lúc. Mình vẫn có thể lên những cõi cao hơn và trải nghiệm những cái tầng tâm thức cao hơn, nhưng mà mình cũng vẫn có rất là nhiều tham sân si. Thì nó giống như kiểu là mình có 10% ý thức tự do và mình vẫn có thể trải nghiệm được những tầng tâm thức cao hơn, nhưng mà nó giống như là một cái cân, và vì cái tôi của mình, những cái hành của mình, nó cái tâm thức của mình mắc kẹt trong đấy vẫn quá nặng, và mình vẫn có thể có những trải nghiệm ở cái cõi thấp hơn như thế. And because you're not remembering yourself enough, because your third eye is closed and your heart chakra is closed, you can't see that these are simultaneously happening. You're in the higher realm and you're in the lower realm at the same time, right? Và bởi vì mình không nhớ bản thân mình thường xuyên, và bởi vì là mình không cái con mắt thứ ba của mình chưa được mở ra, cái luân xa của mình chưa được mở ra, cho nên là mình không biết được rằng là ngay trong cùng một lúc mình vừa có trải nghiệm ở cõi cao hơn và mình lại vừa có trải nghiệm ở cõi thấp hơn. Just that the after death state forces it forces consciousness. Nhưng mà cái trải nghiệm sau khi chết thì nó buộc mình phải tỉnh thức, buộc mình phải có ý thức. Yes, so you know, it isn't different than what your experience is now. Actually, it's just that there's less consciousness because you're still in a voluntary place. Nature isn't forcing it. Does that make sense?
I don't understand the nature forcing. Well, when you go in the lower realms after death, all that is nature is forcing you to be consciousness, forcing you to be conscious. Okay. Thì thầy bảo là nó không khác gì so với trải nghiệm bây giờ, chỉ là sau khi chết đi thì cái cơ chế tự nhiên nó sẽ bắt buộc mình phải tỉnh thức, còn bây giờ thì mình không có ý thức được nhiều. The lower realms are actually they're based in compassion. The lower realms is Mother Nature forcing consciousness so that it can free the essence that's trapped in the sankharas. So it's trying to separate those two, the oil from the vinegar, or the oil from the water, yeah? Yeah. Thì thầy bảo là thực ra những cái cõi thấp hơn ý, là nó được xây dựng dựa trên lòng từ bi, và Đức Mẹ Trái Đất sẽ làm cái công việc là bắt buộc mình phải tỉnh thức để mình có thể giải phóng những cái tâm thức mà đang bị mắc kẹt trong những cái hành đó. Nó giống như cái công việc mà tách dầu ra khỏi nước ấy. So, so you can have both simultaneously. In fact, this is the problem with many initiates. Once people start awakening a lot, they'll realize that they're in both places simultaneously. And once you start having higher experiences, if you have too much pride, it can be deceptive. Thì thầy bảo là đối với nhiều người tu tập, khi mà mình đã bắt đầu đánh thức được tâm thức của mình thì mình nhận thấy rằng là mình có thể ở hai nơi cùng một lúc. Và đối với nhiều người ý, mà khi mà mình chưa giải quyết được cái tâm kiêu ngạo của mình ý, thì khi mình có những trải nghiệm ở những cõi cao hơn thì mình hay là dễ bị ảo tưởng và bị lừa chính bản thân mình. So sometimes when you pray to your Atman, sometimes the Atman, when you ask for an experience to be with the Atman, he says no, and he puts you in the lower realm because he wants you to purify, to let go of the lower states, right? For me to not be me, to let go of Robert. But Robert feels afraid because Robert doesn't want to die. Robert's afraid to go to hell, but Robert is hell. You follow? Thì đấy là cái mà nhiều khi là mình cầu nguyện cho Atman, cho bản thể của mình, và mình cầu nguyện là mình muốn có một trải nghiệm ở một cõi cao hơn, nhưng mà bản thể của mình sẽ không cho phép mình làm điều đấy. Bản thể của mình sẽ ném mình xuống cái cõi thấp hơn để ở đấy mình có thể thanh lọc tất cả những cái trạng thái tâm thức thấp, và để cho mình không phải là mình nữa. Ở đây thầy giải thích rằng mình ở đây chính là ví dụ như là Robert chẳng hạn. Robert thì không muốn chết, cái nhân vật Robert này không muốn chết, và Robert không muốn đi xuống địa ngục, nhưng mà thực ra Robert đã chính là địa ngục rồi. So I don't want to go to hell. I don't want to die. But of course I'm going to die. There's no way whether Robert reaches self-realization or not reaches self-realization, Robert dies. There's just no way out of that one. Okay. Thì ví dụ như là thầy cứ sẽ nói rằng tôi không muốn đi xuống địa ngục, tôi không muốn chết, nhưng mà Robert thì chắc chắn là sẽ chết. Không có cách nào mà Robert có thể thoát được chết kể cả khi mình kể cả khi đã có sự tỉnh giác, đã có sự tỉnh thức, đánh thức, tâm thức, nhưng mà Robert thì vẫn cứ chết. So the trick is to stop feeling myself as Robert, to stop being identified with Robert, and to be identified with the spaces in between Robert's thoughts and feelings. Thì thầy bảo cái mẹo ở đây là bây giờ mình cần phải dừng lại cái việc là cảm thấy tôi là Robert, đúng không? Mình không đồng nhất mình với Robert, mà mình sẽ đồng nhất với cái không gian giữa những suy nghĩ của Robert.
space between thoughts. Yeah, that's what as far as I can remember. Yeah. So Robert Robert will never go to nirvana ever. Thì Robert ý sẽ không bao giờ nhập niết bàn hết. What goes to nirvana is the essence. Cái mà nhập niết bàn Free of Robert, even temporarily. Cái mà nhập niết bàn chính là Phật tính, và Phật tính đấy thì tự do khỏi Robert, mặc dù chỉ là trong một giây phút tạm thời thôi. So I was blessed, very blessed to have an experience with my Atman where I was temporarily freed of Robert and was Atman. Okay? Thì thầy đã rất là may mắn được ban phước với một trải nghiệm là khi mà thầy tự do khỏi Robert thì thầy có trải nghiệm với bản thể của mình. But I couldn't, the experience could not be contained by my small consciousness for very long because it was just too much for my human mind. Thì thầy bảo là trong cái trải nghiệm đấy thì thầy chính là bản thể của mình, nhưng cái trải nghiệm nó vượt qua mọi cái sức chứa của cái tâm trí giới hạn này, bởi vì là ý thức thì rất là vô hạn, và cái trải nghiệm đấy thì nó vượt qua mọi lời lẽ và mọi cái sự chứa đựng của của ý thức, xin lỗi, của tâm trí. When I felt Atman, everything about Atman was love, pure conscious love. And every time I, for a second, would try to think and reflect or in some way have a small conversation with myself about what I was experiencing in that moment, I felt like a hell. Robert, every part of Robert was hell, separation from that being. Thì khi mà thầy có trải nghiệm với Atman, bản thể của mình, thì tất cả mọi thứ mà thầy cảm nhận được đấy chính là tình yêu. Và tình yêu ở đây thì nó là một cái tình yêu tinh khiết, nguyên sơ và vô điều kiện. Và mỗi lần mà thầy dừng lại và thầy nghĩ lại về cái trải nghiệm đấy thì thầy thấy là khi mà là Robert và mọi phần của Robert, trải nghiệm Robert ý, thì nó đều là rất là địa ngục. So I realized everything about what hell really is a separation from love. Và tất cả những cái gì mà có thể nói là địa ngục là thì nó là một cái sự chia cắt với tình yêu. We're afraid of each other. You're afraid I'm going to hurt you. I'm afraid you're going to hurt me. That separates us. Chúng ta sợ lẫn nhau. Tôi sợ bạn làm hại tôi, bạn sợ tôi làm hại bạn, và chúng ta sợ lẫn nhau. When you feel your Atman, your human mind is not there, and what you feel is you are Atman, you are the diva, and what that's like is you don't realize how much your mind is conditioned by time till you feel till you feel an infinite mind, that there is no origin point and there is no end. Your mind knows everything. You know the beginning and the end, and you know there isn't anything that you don't know, and it's too much. You become rapidly aware that I am this little thing, and I can't be that. Thì thầy bảo là khi mà mình có một cái trải nghiệm về với bản thể của mình, thì và khi mà mình ở không phải là ở trong tâm trí thì mình chính là bản thể của mình, và mình có cảm giác là tâm trí nó là một cái gì đấy không bị trói buộc bởi thời gian, nó là một cái gì đấy rất là vô hạn, và mình không thể thấy được đâu là điểm bắt đầu, đâu là điểm kết thúc. Mình cảm giác như là mình biết tất cả mọi thứ, và mình biết rất là nhiều thứ, và mình lúc đấy mình nhận ra rằng là mình không thể là một cái thứ mà bị bó buộc ở trong một cái. Just the experience of the Atman starts to crush the self and the personality, and the fear that arises out of the personality
becomes overwhelming. You have to stop the experience because you know that you are not real and you are going away. I can't even describe it, what it's like. Thì thầy bảo là cái trải nghiệm này nó làm cho cái tôi và nó làm cho cái tính cách nó thực sự là vụn vỡ, và cái nỗi sợ mà nó xuất phát từ cái tính cách ấy thì nó sẽ muốn là mình sẽ nó sẽ muốn dừng cái trải nghiệm này lại. You can't even control it. You kneel on the floor weeping and you can't even stop praying. You just can't. You can't. It's not even a choice. Và mình cũng không nhận ra được và cũng không thấy là ví dụ như là không nhận ra được là mình đang quỳ xuống đất và mình đang chảy nước mắt, mình đang khóc, mình không thể dừng được cái việc đấy. Mình thấy là đấy không phải là một lựa chọn của mình không lựa chọn được. So you know that hell is already what we are. It's weird because I enjoy it. Mình biết rằng là địa ngục chính là cái mà mình đang trải nghiệm bây giờ, và nó rất là lạ, bởi vì là thực ra là mình cũng thích cái việc đấy. You don't really know what hell is till you feel your Atman and pure love, and then you realize, oh man, I love hell. I'm already in it and I love it. Mình không thực sự biết thế nào là địa ngục cho đến khi mình có một cái trải nghiệm với bản thể, mình trải nghiệm bản thể của mình, và khi đó thì mình nhận ra rằng là I love hell. I not only love it, I want to be more defensive. I want to be more cautious. I want to be more careful of people. I want to be more separate. I don't understand. Our personality, the feeling of self, is a kind of hell. Thì cái tính cách của mình chính là một loại địa ngục. Still confusing? Yeah, I don't understand, like when you experience Atman and then you realize that I love hell, and then you be more defensive of that, and then you be separate from people. Well, I'm exaggerating, I guess. What I'm saying is like I'm already like, when I go to the bank, when I go to the store, the things I enjoy as a human person, I like these things but I don't realize that we're already in a hell, but it doesn't feel like hell because it's what I'm used to. Okay. I don't remember what the love of Atman feels like. I only remember what the love of my wife feels like. All the conditioning of this world feels like love. The best love I have is my mom, my wife, a friend, my cat. I don't know the pure source of it. So this feels really good. But I don't feel how the conditioning, the separation is hell. It doesn't feel like that. You follow? Thì thầy bảo là tất cả những I'll be right back. Go ahead. Tất cả những thứ mà mình đang trải nghiệm ngay bây giờ chính là địa ngục mà mình không nhận ra cho đến khi mình có một trải nghiệm bản thể. Bởi vì là khi mà mình chưa trải nghiệm bản thể của mình thì tất cả đối với mình, ví dụ như tình yêu, đối với mình ở ngay bây giờ là ví dụ mẹ mình chẳng hạn, và ví dụ như là mình vẫn thích nhiều thứ, mình vẫn thích mọi thứ ở nơi đây, mình thích cái sự chia cắt, nhiều khi là mình thích sự chia tách với mọi người, bởi vì là mình không nhận ra được là cái nguồn gốc của tình yêu và cái trải nghiệm về Atman nó đẹp như nào và tình yêu thực sự là như thế nào, và mình không nhận ra được là cái trải nghiệm chính ở đây và bây giờ chính là trải nghiệm về địa ngục. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Nhưng mà câu hỏi của Sơn có phải là ý của Sơn là khi mà mình đã đạt quả nhập lưu rồi mà mình chết đi thì mình không thể nào xuống được cõi thấp hơn, đúng không? Đấy là một số hiểu về ở trong Phật giáo, đúng không?
em muốn hỏi là theo cái sự hiểu biết của bên cái sự sống thôi. Vì có nhiều cái em chưa hiểu rõ về cái sự bố trí của cái sự sống thì em muốn. Vâng, nhưng mà chắc bây giờ là cũng có một số câu hỏi chị có thể ưu tiên cho các bạn. Okay. There's other question. Sure. One last thing I want to say. If you have a real conscious experience in the lower dimensions, you realize hell is a recycling center. Okay? Thì khi mà mình có một cái trải nghiệm mà có ý thức về những cái cõi thấp hơn ấy, thì mình nhận ra rằng cái cõi địa ngục chỉ là một cái gọi là trung tâm tái chế của tự nhiên. So it's meant to separate all the poisonous stuff out from the consciousness. It's freeing the consciousness so that it can rise back up and go back up. Can I clarify this question a little bit? Mm-hmm. I don't know if I'm understanding Sun's question correctly, but from what I think he's saying there, it might be partly because of the way we've translated the text on that diagram. Okay. So the Vietnamese says "quả nhập lưu," which is not. I don't understand that to be like a temporary experience of the causal world, but that would mean like where you are like permanently in the causal world, where you've reached that as your level of consciousness. And so something that we hear frequently, at least in Vietnamese Buddhism, is that once you've reached that state that you can't fall out of it. And I think that's what Sun is asking. But it's not a state where like you experienced Tiferet for a moment and then you came out. That's not quite Yes. blue. We're talking about you permanently like entered into that state. Right. So I'm trying to clarify to everybody. I understand that part is there's a belief. Why don't you say what you just told me in Vietnamese, because I think this helps. Yeah. Anh đang hỏi tại vì cái câu hỏi của Sơn thì theo anh hiểu Phật giáo thông qua một số thầy ở Việt Nam thì cũng hơi giống như Sơn, tức là khi mình nói từ quả nhập lưu thì mình có thể hiểu là theo thầy Robert nói là ở trên cái cây sự sống thì đó là một cái mức độ cấp bậc của ý thức, và mình có thể trong một thời gian nhất thời mình có thể trải nghiệm cái cấp độ đấy, nhưng sau đó mình có thể rời khỏi đó. Nhưng mà tức là theo nhiều thầy ở Việt Nam nói là đó không phải là quả nhập lưu là khi mình nhập vào, mình nhập hẳn và đó là liên tục sống ở trong đó thì mới gọi là nhập lưu, đúng không? Thì câu hỏi là sao khi mình nhập lưu xong rồi thì làm sao mình rời khỏi đó, vì nếu mình rời khỏi đó thì nó không phải là nhập lưu kiểu như thế. Nhưng mà Robert giảng thì khác mà. Đúng rồi, nhưng mà Robert bảo anh nói lại cái anh vừa nói thì anh nói thế. What I'm trying to say is it's not something that you create that's like an insurance policy. Yeah. You have to create it now, here now. Thì thầy bảo là nó không phải là cái mà mình có thể tạo ra, nó như là một chính sách bảo hiểm mà mình phải tạo ra nó bây giờ và ở đây. You over time we by our work on ourselves we create a way where in all the difficult circumstances we're in we keep trying to create it there. Do you follow? Thì thầy bảo là qua thời gian ấy thì trong tất cả những cái hoàn cảnh khó khăn thì mình sẽ tạo nên nó qua những cái hoàn cảnh đấy. Because there isn't a difference between it's a psychological state, but it's a place, but the place is the psychological state. There's no difference. Thì không có sự khác nhau giữa một cái trạng thái tâm lý và một cái nơi trốn, một cái cõi, và một cái cõi thì cũng không khác một cái trạng thái tâm lý. So you do go up and down, up and down. There are bodhisattvas that are in the lower realms trying to help people come out of them, believe it or not. Và mình có đi lên và đi xuống, và có rất là nhiều vị Bồ Tát thì đang đi xuống cõi thấp để giúp các cái chúng sinh ở cõi đấy đi lên cõi cao hơn. But the inner state that they bring with them makes the people in the lower realms, and they look at them, they seem like demons to them. Và cái trạng thái bên trong của những vị Bồ Tát đấy, khi mà họ đi xuống những cái cõi thấp hơn ý, thì họ làm cho chúng sinh ở những cõi đấy nhìn thấy họ như là những cái
ác quỷ. So our inner state is so low that if higher beings, really high beings, come to us, we feel actually repelled by them. Actually, Thì cái ý thức, cái tâm thức của mình nó quá là thấp đi, cái ý thức của mình nó quá là thấp đi đến nỗi là nếu bây giờ mà một cái vị ở bậc cao hơn, ở tỉnh thức hơn mà hiện ở mà hiện trước mặt chúng ta thì chúng ta thậm chí còn đẩy họ ra, tức là không tiếp nhận được ấy. So you can have both. The trick is to dissolve enough self that all of you goes up here. Otherwise, you're divided. Believe it or not, it's not a all or nothing. It's a percentage of you can be down here, and a bigger percentage of you could be up here, or could be 37% down here and 73% up here. Do you follow? But whatever you owe, you got to pay for. You follow me? Thì thầy bảo là mình có thể ở hai nơi cùng một lúc. Cái ở đây cái căn bản là mình phải làm tan rã cái tôi thì mình mới có thể ở đây được. Thì nó giống như là kiểu là nếu mà mình vẫn còn 37% các cái tôi thì mình vẫn có thể ở những cái cõi thấp hơn, và 73% của mình là ở cõi cao hơn, thì mình có thể ở hai nơi cùng một lúc như thế. So you can still have to pay and go down and do that in some way, right? Khi mà mình vẫn chưa khi mà một phần tâm thức của mình vẫn mắc kẹt, mình vẫn phải làm tan rã những cái tôi, mình vẫn phải trả nghiệp, và mình vẫn phải đi để trả nghiệp cho những cái phần đấy. Maybe you've seen this. Let me share this really quick here. Yeah. So, sorry. There's a picture. Can you guys see this picture? Yeah. This is from the Egyptian Book of the Dead. Thầy đang chia sẻ một cái bức tranh từ cái tử thư của Ai Cập. This is the Lord of Karma, Anubis, and he's weighing your heart on a scale, your heart against a feather. Thì ở bức tranh ở chính giữa là thần Anubis, là thần của nhân quả, của nghiệp, và thần đang giữ một cái cân, một bên là cái trái tim và một bên là một chiếc lông. Now, if your heart is lighter than a feather, you go up. Nếu trái tim của mình nhẹ hơn cái chiếc lông đấy thì mình sẽ đi lên. Your heart is heavier than the feather, you go down. Nếu mà nó nặng hơn thì mình đi xuống. If your heart is equal to the feather, you got to be reborn again and work it out. Nếu mà trái tim của mình bằng với cái chiếc lông đấy thì mình sẽ tái sinh, mình sẽ đầu thai, và mình sẽ vẫn tiếp tục làm việc. So it's like the Buddha said, right? What's light rises and what's heavy sinks. Thì giống như Đức Phật đã nói, cái gì nhẹ thì nổi lên và cái gì nặng thì chìm xuống. Consciousness divides up into sections. Ý thức được chia ra làm nhiều cái It shouldn't be this way, but that's what sankharas are. They're separate from consciousness. Thì nó đáng nghĩa là nó không như thế, nhưng mà đấy là bản chất của những cái hành. Cái hành là nó chia cái gì nhỉ? Cái hành sankara, nó chia rẽ cái, nó bao bọc cái ý thức, tỉnh thức. Yeah. What's the last one? The next one. Thầy cho em hỏi phương pháp Ho'oponopono. Bạn Minh Nguyên có còn đây không? Có thật sự làm tan biến tiềm thức giải nghiệp để giải quyết các vấn đề gặp phải trong cuộc sống hay không ạ? Could you let us know the Ho'oponopono method? Do you know? Really dissolve the subconscious in order to dissolve karma and solve problems, challenges that we encounter in life.
Can you read what's the first part? The what? The Ho'oponopono what? Yeah, that's what it is written there. I don't know. Minh Nguyên có thể giải thích được không? I don't know if the person is here to explain to you. Well, I can make up a Ho'oponopono method. Dạ, tức là em có đọc một cuốn sách về không giới hạn Ho'oponopono á, thì trong cái quyển sách đó là nó nói về một cái vị bác sĩ tâm lý thì sử dụng cái phương pháp này để chữa trị cho các bệnh nhân tâm thần, tức là ông này ổng lặp đi lặp lại mấy câu như là tôi yêu bạn, tôi xin lỗi bạn, rồi hãy tha thứ cho tôi gì đó. Nói chung là nói lặp đi lặp lại 4 cái câu đó để cho giải nghiệp của những cái người bệnh đó. Thì nói chung nghiệp của người đó hết thì cái bệnh của đó cũng hết, thì cái bệnh viện tâm thần ở Hawaii đó nó cũng biến mất luôn. Thì cái phương pháp đó nó được lan truyền và nó viết thành sách không giới hạn Ho'oponopono. Không giới hạn. Thì không biết là thầy đánh giá như cái phương pháp đó như thế nào? He just want to hear your opinion about methods like the Ho'oponopono. So this is a book called No Limits. Is a story about a bác sĩ tâm lý curing for mentally illness patients by repeating sentences like I love you, I forgive you. There are 4 sentences that they keep repeating to the patients, and by that they believe that the karma will be dissolved, and when the karma dissolved, the illness will disappear, will be cured. Và cái bệnh viện đấy tan rã em biến mất Dạ đúng rồi, mấy cái người bệnh tâm thần đó là người ta hết bệnh luôn. Oh, and all of the patients are actually being killed by that method. So what do you think about that? Well, okay, I'll speak from my own experience of working in mental health for 30 years. I've experimented with a lot of stuff. Thì thầy đang nói về trải nghiệm của chính mình trong 30 năm chữa trị cho các bệnh nhân tâm thần và trải nghiệm rất là nhiều thứ. I would say that I don't know if you have this word in Vietnamese. There's a word we use, panacea. Do you know what that means? Panacea is like a cure-all, something that cures everything, right? Thuốc thần hay là thuốc tiên ấy hả? Nó là một loại thuốc chữa hết tất cả. Thì thầy đang nói là không biết là có một cái loại thuốc mà chữa hết tất cả các bệnh. When someone talks about something like this, I doubt that it's really true at all. Thì thầy bảo là khi mà mình nói về một cái loại thuốc tiên như thế này, tức là chữa bách bệnh ấy, thì thầy nghi ngờ rằng là nó là thật. Not all mental illness or issues can be solved simply through saying some sentences like that. In fact, very little could be solved through that. Thì thầy bảo là không phải là tất cả các bệnh tâm thần ấy đều có thể chữa bằng cách là mình cứ lặp lại những cái câu như thế. Thực tế thì có rất là ít các cái trường hợp có thể chữa được. I work with pretty severe trauma, some of the most severe types of trauma you can work with. Thầy đã làm việc với rất là nhiều bệnh nhân mà bị chấn thương, bị tổn thương rất là nặng nề. Một trong số những cái chấn thương tâm lý mà nặng nề nhất. Not only would that not work, it could actually make some people more. It could really upset them a lot more than they are where they're at. Thì theo thầy thì cái phương pháp như thế thì nó không những là không chữa được bệnh mà còn có thể làm cho một số bệnh nhân cảm thấy là phiền muộn và sầu não hơn. There are some compassionate methods that we use where you can work with telling someone that you love them, but generally it takes time to create trust. It would take up to 6 months of working with someone to create enough trust to make a statement to them like, I care about you or I love you, right? That's for a normal person in such a defensive state, it's very hard to just say that.
Như thế bảo là có những cái phương pháp mà mình dùng lòng thương để mình nói với người ta những câu như là tôi yêu bạn, tôi tha thứ cho bạn, nhưng mà nó phải cần thời gian để xây dựng lòng tin. Thường thường thì mình cần phải 6 tháng cho một người bình thường, mà nhất là những cái người bị bệnh tâm thần thì họ có cái tính là rất là sợ hãi và rất là bảo vệ bản thân mình ý, thì rất là khó để khơi gợi được những cái trạng thái mà cảm nhận được những cái câu như thế. There are different methods that work for trauma or depression or anxiety. You work in different ways with some of these things. Có nhiều phương pháp mà mình có thể làm việc với những người bệnh bị chấn thương tâm lý hoặc là bị trầm cảm, thì những cách mà mình sử dụng những cái biện pháp như thế này. Saying a few sentences to someone, maybe supportive. I think at the best, it could be supportive, and maybe they might feel supported at first, but in no way would this resolve somebody's mental illness. Thì thầy bảo là nói những cái câu như thế này thì đối với những người bệnh thì lúc ban đầu họ có thể cảm thấy là họ rất là được hỗ trợ, được ủng hộ, nhưng mà không có cách nào mà nó có thể hoàn toàn chữa được những cái bệnh tâm thần như thế. And I don't really know enough about this method. I've never seen this, but I would just generally say that based on what you're telling me, there's a good reason why we don't make statements like that to someone. Okay? Thì thầy bảo là thầy không biết cụ thể về cái phương pháp này, nhưng mà một cách nói chung là mình là ý kiến của thầy là như thế. So let me tell you a story. There's something called borderline personality disorder. Borderline personality disorder. Thầy bảo là có một cái bệnh gọi là bệnh. This is a person. Their karma is that they grew up in some way where mom and dad were not emotionally available to them. Thì đây là những cái bệnh nhân bị chấn thương về mặt tâm lý ở trong những hoàn cảnh mà họ lớn lên trong những cái gia đình mà bố và mẹ không về mặt tình cảm không hiện diện. And they have a very hard time forming loving or intimate relationships with people. Và đối với những người này thì họ trải qua một cái thời gian rất là khó khăn để có thể hình thành một cái mối quan hệ yêu thương đối với ai khác. Nó gọi là bệnh rối loạn nhân cách ranh giới. So one facility that I worked, there was a woman there who developed a relationship with a girl who had this problem, this attachment trauma. Thì có một cái chỗ mà thầy làm việc thì có một cái chị có một mối quan hệ với một bạn nữ khác, và cái người này thì có khó khăn để có thể phát triển được mối quan hệ có tình yêu. This woman was very loving, very supportive to this girl, and did say things that were very kind to her, like I care about you, care about your process, and she really expressed that. Và cái chị này thì rất là yêu thương cái bạn kia và rất là hỗ trợ, rất là ủng hộ và luôn nói những câu yêu thương như là tôi yêu bạn, tôi quan tâm đến bạn. Similar to what you're talking about right now. Giống như là em vừa nói ấy. Then my friend Sarah, she had to go. She was going on a week vacation. Okay. Và bạn của thầy, cái chị này tên là Sarah. Và chị Sarah này đi nghỉ một tuần. So while she's gone, the girl misses her a lot. Và khi Sarah đi nghỉ một tuần thì the girlfriend. Yeah, the girl that she was helping with those positive statements really misses her a lot. Và khi Sarah đi một tuần thì cái bạn mà Sarah đang chữa bệnh tâm thần bằng những cái câu nói tích cực như thế này rất là nhớ Sarah. She takes a lit cigarette and she burns Sarah's name into her arm as a tribute to Sarah. Và cái bạn bị bệnh tâm thần này thì nhớ Sarah đến nỗi là lấy một cái điếu thuốc đang cháy và đốt vào tay mình. Đốt cái tên she wants her to know tay mình. how important she is, so she burns her name into her arm. Cô đấy muốn Sarah biết là Sarah quan trọng với cô ấy như thế nào, cho nên cô ấy đã dùng thuốc để khắc cái tên của mình, khắc tên của Sarah và tay của cô ấy. She leaves the facility and shows up at Sarah's house in the middle of the night, knocking on the window. Và cô ấy đã đến nhà Sarah vào giữa đêm và gõ cửa.
Does this sound like a good intervention to you? Thì em có thấy đây là một cái cách can thiệp tốt không? So this girl could not understand, right, how to relate to love in the same way that you or I can. Thì cái bạn này là không biết thể hiện tình yêu, không biết thể hiện tình yêu như thế nào, cái cách mà thầy và em có thể thể hiện. And when Sarah would not give her more of those positive statements, she threatened to kill herself, and she did try to kill herself. Và khi Sarah không nói cho cô ấy những cái câu tích cực yêu thương như thế nữa, thì cô ấy lại dọa Sarah là sẽ giết bạn ấy. Sẽ tự tử. Nhầm. This is actually a very common disorder, borderline personality disorder. It's a very specific type of trauma that's very common. Thì cái bệnh mà rối loạn nhân cách giới tính này, nó rất là nó khá là thường gặp. If you were to do this type of method for that person, it would have a very negative effect on them actually. Và nó có ảnh hưởng rất là tiêu cực đến những bệnh nhân đấy. Rối loạn nhân cách ranh giới, đúng không? So I think it's maybe well intentioned. Thì thầy bảo là cái động cơ ở đây thì nó có thể là rất là tốt. But mental illness stuff can be complicated. Nhưng mà các bệnh tâm thần thì có thể là rất là phức tạp, ranh giới. And usually it takes more than some simple positive statements to help pull people out of a dark place. Và thường thì nó phải phải rất là nhiều biện pháp để có thể giúp người ta chữa được cái bệnh đấy. If you can pull someone out of a dark place with just those statements, you're probably not, you don't have any kind of severe mental illness. You're just a regular person. Nếu mà mình có thể chữa tất cả các bệnh tâm thần bằng cách là mình chỉ nói những cái câu đơn giản như thế, thì có lẽ là mình sẽ không bao giờ có những cái bệnh tâm thần như thế nữa. You could get thousands of people off of medications with that. Và mình có thể đưa hàng nghìn bệnh nhân không khỏi bệnh mà không cần dùng thuốc với cái phương pháp đấy. I don't know. I don't know. I have, you know. Một người có thể chữa bằng cách đó thì họ không bệnh nặng, chứ không phải là có thể không ai bị bệnh nữa. You know someone personally that's been helped by this method? Thì thầy hỏi em có biết ai mà em có trực tiếp biết ai mà có thể đã được chữa khỏi bằng cách này chưa? Dạ không, tại vì cái sách đó nó cũng vẽ ra nhiều cái mô hình về tiềm thức, ý thức và cái tính không đó. Thì sẵn là em hỏi luôn, chứ cái đó là sách như của một tác giả ở nước ngoài, em quên tên. He said because in the book there's also a lot of model and concepts about subconsciousness and consciousness and sunyata. So he wanna ask because we're talking about this as well. I would have to read the book and be familiar with the theory to be able to answer the question properly. Thầy bảo là chắc là thầy phải đọc sách ý, để hiểu được cái khái niệm của người ta trước khi có thể trả lời câu hỏi của em một cách chính xác. I will tell you that every year there are hundreds of new psychological theories that come out in the West, and a lot of them don't really amount to anything. Thì thầy bảo là hàng năm thì có rất là nhiều các cái lý thuyết về tâm lý học mới ở phương Tây được xuất bản, nhưng mà rất là nhiều cái công trình thì cũng không có hiệu quả thực sự. There are a huge amount of psychotherapists that take one meditation retreat and kind of think that they're enlightened and create a method like this, and it doesn't pan out for them. Thì thầy bảo là có nhiều bác sĩ tâm lý và bác sĩ tâm thần ý, thì đi tập thiền và cứ nghĩ rằng là họ sắp giác ngộ đến nơi rồi, và họ quay về và họ lập hẳn một cái phương pháp chữa trị dựa trên cái trạng thái của họ, nhưng mà không phải. I think there are a lot more American Bác sĩ tâm lý that could learn just by living in Vietnam from simple Vietnamese people. Thầy bảo là có nhiều bác sĩ tâm lý ở Mỹ thì chắc là có lẽ sẽ học được nhiều hơn bằng từ người Việt Nam bằng cách sống ở Việt Nam. Thank you for your question. Cảm ơn em.
Câu hỏi tiếp theo. Sự khác nhau giữa Đức Phật nội tại và trực giác là gì? What is the difference between inner Buddha and intuition? Your inner Buddha is your consciousness, and your intuition is a faculty of that consciousness. Thầy bảo là Đức Phật nội tại chính là ý thức, và trực giác chính là một cái chức năng, một cái khả năng của cái ý thức đấy. So everybody has an inner Buddha, but not everybody has intuition. Thì tất cả mọi người đều có Đức Phật nội tại, nhưng không phải ai cũng có trực giác. Intuition has to be developed through opening the heart. Trực giác được phát triển qua việc mở trái tim. Thank you for your question. Ok, cảm ơn em. Câu tiếp theo. Thầy có thể nói rõ về quá trình tan rã, kiểm soát của nghiệp như Sanchita, Parapada, Agami trong từng giai đoạn từ vô minh, đánh thức tâm thức đến Kundalini được không? Nếu bỏ qua cái tôi tâm linh, không cần trả hết nghiệp ở quá khứ thì có thể giải thoát được không ạ? Could you clarify more about the process of dissolving and controlling karma such as Sanchita, cái này đọc là gì? Prarabdha, Agami karma in different stages of the path from ignorance to awaken consciousness to awaken the Kundalini? That's the first question. Second one? Or you want to answer this one first? Your mic is mute. It's on mute. Still muted. You are still on mute. Yes. Okay. Okay. You want to answer that first? Yes. So in the advanced classes, we have several classes devoted to these subjects. Thế bà là ở trong lớp nâng cao thì có vài lớp sẽ nói về cái chủ đề này. So go ahead. So skip. Go to the next one. No. So Sanchita karma is the sum of all your past karma of all your lives. Sanchita karma là tổng của tất cả các cái nghiệp trong tất cả các kiếp ở trong quá khứ. Prarabdha karma is what's being allotted to you in this life. I don't know how to. Prarabdha karma là nghiệp ở trong kiếp này. It's the section of that a bigger karma that you're paying now. Nó là một phần ở trong cái tất cả các cái nghiệp và mình đang trả bây giờ. What you can dissolve now today is the agami karma. Mình có thể giải nghiệp ngay bây giờ. Hôm nay chính là cái agami karma, chính là cái nghiệp agami. So agami karma is made from the subconscious mind that's happening right now in this moment. Agami karma chính là cái nghiệp mà made the conscious mind. So agami karma would be like you're walking across your house and you're thinking about your day, right? And you remember a resentment. Thì agami karma là nghiệp như kiểu là mình đang đi bộ và mình nhớ về những cái hận thù, những cái trong quá khứ. So it's what's in the background of your mind right now in the present. Nó chính là những cái thứ mà xảy ra ở trong nền của cái sự hiện diện của mình. The dissolving of agami karma is the beginning toward dissolving prarabdha karma. Thì giải cái nghiệp agami karma chính là cái bước đầu và cái bước khởi đầu để có thể giải cái nghiệp prarabdha karma. So first you have to learn to observe yourself continuously
to stop the subconscious mind, which is the same as agami karma. Thì cái bước đầu tiên ấy là mình phải học cách quan sát bản thân để mình có thể dừng lại những cái hoạt động của tiềm thức, mà cái tiềm thức ở đây chính là đồng nghĩa với cái nghiệp agami. When you observe your attention, the mind stops. That stops the agami karma process. Khi mình quan sát cái sự chú tâm thì tâm trí ngừng lại, và lúc đó thì cái nghiệp agami cũng dừng lại luôn. And what's the second part of the question? Second part, so you want to explain the dissolving of this karma in different stages of the path, from ignorance to awakened consciousness to awakened kundalini. Is it the same? Well, this is a pretty big question. I think it would be better to wait. If you really want to know this, then come into the more advanced classes. But Câu hỏi này khá là lớn, thì có thể là mình đợi, và nếu mà bạn thực sự quan tâm ấy thì mình có thể tham gia cái lớp mà nâng cao ấy, thì mình sẽ học thêm về chủ đề này. But I'll give you a brief answer of this. Nhưng mà thầy sẽ trả lời ngắn gọn như sau. The first stage is you have to start observing yourself continuously. That's number one, getting rid of the subconscious mind. Thì bước đầu tiên ấy là mình cần phải quan sát cái sự chú tâm, quan sát ý thức của mình, và cái bước đầu tiên đấy là để ngừng cái sự hoạt động của tiềm thức. So the background thoughts, the feeling of self, that has to go away through continuous self-observation. Thì khi mà mình quan sát và ở trong sự quan sát bản thân, thì tất cả những cái ý nghĩ mà cứ chạy liên tục ở đằng sau, rồi thì và những cái ở trong tiềm thức, những cái đấy là sẽ dừng lại. The second thing is you need to learn how to go in to develop shamatha or samadhi in meditation, the jhanas. Và bước thứ hai là mình sẽ học cách đi qua nhập từng cái án chỉ định, và cuối cùng là nhập định. You can do this in the community. You don't have to be a monk, by learning how to transmute your sexual energy. Thì mình có thể học cái cách này mình có thể làm cái việc này bằng cách là chuyển hóa cái năng lực tình dục của mình. The conservation of sexual energy amplifies consciousness. Và khi mà mình bảo tồn cái năng lượng tình dục của mình ấy, thì cái ý thức của mình sẽ được khuếch đại lên. When one establishes some samadhi, one can start to learn how to do vipassana and meditate on the ego. Khi mà mình đã nhập định được rồi, cái tiếp theo là mình có thể thực hành thiền minh sát vipassana, và mình sẽ học và mình có thể làm tan rã các cái tôi. We teach people how to use the Kundalini force as a single person, but it's more effective if you have an esoteric marriage and you can use it in a couple relationship. Ở đây thì chúng tôi có dạy mọi người sử dụng năng lượng Kundalini khi mình là một người độc thân, nhưng mà sẽ hiệu quả hơn nếu là mình có vợ hoặc là có chồng. The Kundalini only awakens through the conservation of sexual energy. Năng lượng Kundalini chỉ có thể được thức tỉnh khi mình biết bảo tồn năng lực tình dục. But it's necessary absolutely to dissolve the self. Nhưng nhất định và cần thiết là phải làm tan rã cái tôi. So the deeper or seed ego states need to be dissolved with the Kundalini, not the superficial ones of the subconscious mind. In other words, agami karma can be dissolved through the activation of consciousness, but the prarabdha sanchita, that needs to be dissolved through the Kundalini. Nghiệp agami có thể được tan rã, được giải bằng cách là đánh thức tâm thức, bằng cách quan sát bản thân. Nhưng những nghiệp như là sanchita và parabada thì cần phải có sự đánh thức của Kundalini. I think that deals with the question, yeah? More or less, yeah? Yes. As you awaken the Kundalini and you dissolve the ego, consciousness expands. Khi đánh thức năng lực Kundalini thì mình cũng bắt đầu làm tan rã các cái tôi, và ý thức sẽ
tăng lên. Masters internally begin to see you and recognize you, come to help you. Và những cái bậc thầy bắt đầu nhận ra mình và sẽ đến và sẽ giúp mình. Various Buddhas offer you help psychologically to dissolve the self more rapidly. Và rất là nhiều vị Phật sẽ giúp mình về mặt tâm lý và để giúp mình làm tan rã các cái tôi nhanh hơn. They help you do this through helping you gain initiations where the Kundalini starts rising up the vertebrae of the spine, one vertebrae at a time. Các vị Phật sẽ giúp mình bằng cách là khi mà mình trải qua những cái điểm đạo đấy là khi mà cái năng lực Kundalini nó được thức tỉnh và nó được đưa lên từng đốt sống một. The Kundalini rises a vertebrae at a time relative to certain ego states that are dissolved. Cái năng lực Kundalini sẽ được thức tỉnh từng cái cột sống một, tương ứng với việc là một số các cái trạng thái, các cái tôi đã được tan rã. And relative to psychological tests that you pass through physically and internally. Và tương ứng với việc là mình có vượt qua được những cái thử thách cả về các thử thách cả về ở trong thế giới vật chất lẫn các thế giới khác. As you begin to awaken more through initiations, different Buddhas internally in the higher emotional plane and mental plane will offer you initiation into schools that exist in the higher planes of consciousness. This is not even, we're not talking about nirvana yet. This is just our normal level of dream consciousness. They'll take you to schools to try to help you. Thì khi mà mình đánh thức tâm thức càng nhiều ấy, thì những vị Phật ở những cõi cao hơn, ví dụ như là cõi cảm xúc cao cấp hoặc là cõi lý trí cao cấp sẽ bắt đầu cho phép mình được điểm đạo, được nhập môn vào những cái trường ở trong những cái cõi cao hơn đấy. Và thầy đang nói về tất cả những cái việc này, nhưng mà tất cả những cái việc này, tất cả đấy đều đang ở dưới là niết bàn hết. Nó ở trong những cái trạng thái giấc mơ tỉnh thức của mình, và những vị đấy sẽ giúp mình ở trong những cái cõi cảm xúc khi mà mình mơ tỉnh thức như thế. They want to help us really bad because we're killing each other and we're killing the earth quickly. Tất cả những vị đấy thì rất là đang muốn giúp chúng ta, bởi vì chúng ta đang giết hại lẫn nhau và chúng ta đang làm hại trái đất. But you have to demonstrate to them that you have to be capable of being awake out of the body in the dream world. Nhưng mà chúng ta cần phải cho các vị đấy thấy là chúng ta đánh thức được tâm thức, chúng ta có thể xuất hồn một cách có ý thức và đi vào thế giới giấc mơ, thế giới cảm xúc, thì lúc đấy thì các vị mới có thể giúp được. It's the first sort of test or that you can come to their level of consciousness. Thì đấy là cái thử thách đầu tiên, đấy là mình có thể đến được cái cấp bậc ý thức của họ. You demonstrate you're awake by showing you can be awake at a higher level of consciousness. Thì mình thể hiện rằng là mình đang tỉnh thức bằng cách là mình cho họ thấy rằng là mình có thể ở những cái cấp bậc ý thức như thế. Enlightenment is not a static thing. There are many levels of enlightenment. Thì cái việc mà đánh thức tâm thức ấy, nó không phải là một cái gì đấy tĩnh và duy nhất, nó có rất là nhiều cấp bậc. The path is enlightenment is different levels of surrender to God, to the absolute. Đánh thức tâm thức đấy chính là cấp độ đánh thức tâm thức, và cấp độ tỉnh thức đấy chính là những cấp độ mà mình đầu hàng với cái ý thức của mình và đầu hàng với Đức Chúa nội tại. But remember one thing important, I'll finish with this. The path is not cold. The path is at the end about coming back to love, conscious love. Thì thầy bảo là thầy sẽ nói câu cuối cùng và thầy cũng kết thúc ở đây, đấy là cái con đường này không phải là một cái con đường gọi là gì nhỉ, lạnh lẽo, không phải con đường lạnh lùng lạnh lẽo, mà nó là một con đường mà cuối cùng là chúng ta sẽ đi về cái nguồn gốc của tình yêu.
I don't want to keep everybody longer, as I know it's very late. So, come on, thank you for everyone for your attention. Thì cảm ơn mọi người đã tham dự vì đã quá muộn rồi, thầy không muốn giữ mọi người thêm nữa. And we hope and pray that all of you will keep practicing till we see each other again. Thầy hy vọng và thầy cầu nguyện rằng mọi người sẽ vẫn tiếp tục thực hành cho đến khi mình gặp lại. Okay. God bless you. Good night. Bye bye. Good night. Bye. Thank you, Hans. Thank you, Enoch.